Khi nghe tin một anh trai lắm tiền nhiều tài sản dò hỏi về người tình trong mộng của mình, cậu thanh niên tóc vàng này thẳng thắn nói cậu chưa bao giờ thấy một người tệ đến vậy. Con gái con nứa mà bẩn thì ôi thôi không có cụ nào gánh được. Thế nhưng lúc này trong lòng cậu ấy lại vô cùng lo lắng sốt sắng. Sao ở đâu mọc ra nhiều người thích chị gái nhà bên của mình đến vậy? Sao tình địch bỗng nhiên kéo tới đông như quân nguyên vậy? Dựa vào kiến thức lịch sử ở trận chiến sông Bạch Đằng, anh thanh niên lập tức tới tìm bố của người tình trong mộng để đặt cọc trước suất con rể. Anh tự tin tuyên bố anh chính là người yêu của con gái ông, nhưng ông tin chắc con gái ông không yêu mấy thằng trẻ trâu như vậy nên đã quay người rời đi. Thế nhưng một câu nói của anh thanh niên đã khiến ông bố sững sờ. Con gái ông đã mang trong mình giọt máu của anh. Lúc này cô gái xinh đẹp tên Đường Vi Vi đang gọi điện hỏi Lâm Nhiên xem cuốn sách cô cần đang ở đâu. Không cần đến 1 phút 30 giây để suy nghĩ, Lâm Nhiên lập tức trả lời. Cuốn sách hiện đang nằm ở hàng sách thứ 2 từ bên trái sang đó cô nương. Đường Vi Vi phải dùng hết kiến thức, kinh nghiệm và trải nghiệm của bản thân để có thể lý giải vì sao Lâm Nhiên có trí nhớ siêu phàm như vậy. Thế nhưng đây không phải chuyện Lâm Nhiên muốn nghe. Anh phát hiện trên bầu trời đêm hôm nay có những ngôi sao sáng một cách lạ thường. Đây quả là cảnh đẹp hiếm thấy. Anh tin rằng cảnh đẹp ban đêm có thể khiến đầu óc của Đường Vi Vi nhẹ nhàng hơn. Lúc này Đường Vi Vi chỉ tập trung vào việc học, không có thời gian nghĩ về những chuyện viển vông. Mặc cho Đường Vi Vi ương bức nhưng lúc nào Lâm Nhiên cũng hết sức kiên nhẫn với cô. Đối với anh không gì quý hơn sức khỏe nên Đường Vi Vi phải đi ngủ sớm. Qua điện thoại anh nhẹ nhàng hát ru cô ngủ. Dưới giọng ca trong trẻo của Lâm Nhiên, Đường Vi Vi dần chìm vào giấc mộng say. Biết Đường Vi Vi đã say giấc nồng, Lâm Nhiên nhẹ nhàng nói lời chúc mừng sinh nhật cô. Ngày hôm sau mới sáng sớm, Đường Vi Vi đã gấp gáp ra khỏi nhà. Cô vừa bước xuống cầu thang đã bị Lâm Nhiên chặn lại rồi kéo đến một nơi xa. Đường Vi Vi có việc gấp nhưng cũng không thể làm gì khác. Cô cũng biết nay là sinh nhật mình. Mang theo sự tò mò to như con bò, Đường Vi Vi đi theo Lâm Nhiên tới một bãi đất trống nơi anh đã chuẩn bị từ trước. Tại đây Lâm Nhiên lại tỏ tình cô. Trong lần sinh nhật này liệu cô có thể đồng ý làm bạn gái anh không? Nhìn vào ánh mắt của Lâm Nhiên, Đường Vi Vi cũng có chút rung động. Nhưng kể từ lâu cô đã coi Lâm Nhiên như em trai mình. Đường Vi Vi lo sợ bản thân nóng vội sẽ làm hỏng chuyện. Cô ngồi xuống băng ghế bên cạnh rồi nói rằng cô cần phải có thời gian suy nghĩ. Cô không muốn sôi hỏng bỏng không vì quá vội vàng. Lúc này Đường Vi Vi chợt nhớ ra cô còn phải đi xem mắt theo lệnh của bố. Nếu cô làm trái lệnh thì tấm bằng cử nhân của cô sẽ bị bố tịch thu. Vì không muốn Đường Vi Vi đi xem mắt, Lâm Nhiên đã lấy ra 2 viên kẹo trong túi quần rồi ăn từng viên một. Đường Vi Vi biết Lâm Nhiên bị dị ứng đường hóa học, hết cách cô đành hủy bỏ buổi xem mắt để kéo anh về nhà dưỡng thương. Đứng dưới sảnh, Lâm Nhiên nhận ra bản thân đã cao lớn hơn Đường Vi Vi rất nhiều. Anh muốn cô suy nghĩ kỹ về việc hẹn hò yêu đương với anh. Trong mắt Đường Vi Vi, Lâm Nhiên vẫn là một cậu em cần cô bao bọc. Cô chưa bao giờ nghĩ đến chuyện có một ngày anh sẽ trở thành người yêu cô. Đã vậy Lâm Nhiên còn chọn ngày cá tháng 4 để tỏ tình thì xin thua. Lâm Nhiên vẫn thể hiện bản thân là vua lì đòn. Anh muốn biết anh phải làm gì thì Đường Vi Vi mới tin anh. Chắc có lẽ là khi Lâm Nhiên có thể ăn đường thì Đường Vi Vi mới tin. Dứt lời cả hai ai về nhà nấy. Trong giấc mơ, Đường Vi Vi thấy Lâm Nhiên lẽo đẽo đi theo mình làm hỏng chuyện tốt. Không bằng cách này thì bằng cách khác, không một buổi hẹn nào có mặt Lâm Nhiên mà diễn ra suôn sẻ. Ngay cả trong giấc mơ, Đường Vi Vi cũng thấy bất an vô cùng. Còn chưa kịp tỉnh giấc, Đường Vi Vi đã giật mình bởi tiếng gọi của bố. Bố muốn cô phải đi xem mắt ngay trong ngày hôm nay. Lúc này Lâm Nhiên cũng đã bừng tỉnh từ cơn mơ. Đứng bên cửa sổ, anh nhìn thấy Đường Vi Vi và Đồng Chiết đang sánh bước bên nhau. Anh lập tức chụp ảnh bóng lưng hai người rồi gửi cho Đường Vi Vi để cảnh cáo cô. Sau khi đánh răng rửa mặt, Lâm Nhiên chuẩn bị đồ nghề sẵn sàng đi theo phá đám Đường Vi Vi. Lo sợ Lâm Nhiên sẽ bám đuôi, Đường Vi Vi vội vã bắt một chiếc xe bên đường. Đang chuẩn bị lên xe thì Đồng Chiết cản lại. Cái nét của anh chàng này cũng kỳ lắm cơ. Đồng Chiết cảm thấy ngồi taxi là hoang phí, là không cần thiết và một mực muốn đi xe bus. Sau khi lên xe, Đồng Chiết tỏ rõ thái độ không hài lòng với Đường Vi Vi. Hôm qua thì cho anh leo cây, hôm nay lại làm không đúng kế hoạch anh đã chuẩn bị trước. Đi như vậy thì 2 phiếu ăn miễn phí anh đã chuẩn bị đã công cốc rồi còn đâu. Điểm cuối của chuyến xe là một khách sạn có suối nước nóng. Đồng Chiết cảm thấy nơi này quá xa hoa, giá thành cũng không hề rẻ. Chính vì vậy ngay trong lần đầu gặp mặt, Đồng Chiết đã muốn Đường Vi Vi Campuchia với mình. Một giây sau, Lê Tưởng đã có mặt tại khách sạn để giải cứu Đường Vi Vi, người con gái khốn khổ đang bị Đồng Chiết làm phiền. Lâm Nhiên cũng xuất hiện tại khách sạn để tạo bất ngờ cho Đường Vi Vi. Càng bất ngờ hơn khi anh chui lên từ dưới nước dọa cô sợ hú hồn. Bằng một thế lực nào đó, Đồng Chiết đã coi Đường Vi Vi là người phụ nữ của mình. Thấy Đường Vi Vi đứng cạnh bên Lâm Nhiên, anh tức giận bước tới nắm chặt tay cô. Đường Vi Vi vô cùng nhức cái đầu khi bị 2 người đàn ông làm phiền. Cô yêu cầu cả hai phải buông tay cô ngay và luôn. Nghe thấy vậy, Lâm Nhiên không những không buông tay mà còn kéo Đường Vi Vi vào lòng mình. Đồng Chiết tức cái mình nhưng không làm gì được, chỉ có thể nhặt bánh kem trên đất ném về phía Lâm Nhiên. Đường Vi Vi lo lắng đến mức không thể tả nổi. Cô sợ rằng Lâm Nhiên sẽ gặp tai nạn, ngay lập tức đưa anh trở về nhà. Đường Vi Vi quên mất rằng hôm nay cô có một buổi họp mặt bạn cũ, nhưng bạn bè trong lớp đã nhắc nhở cô từ hôm qua và hôm nay lại mời cô một lần nữa. Cô không thể từ chối nên đành cho Lâm Nhiên leo cây. Khi bạn bè hỏi về bạn trai là người có bằng tiến sĩ của Đường Vi Vi, cô hơi ngượng ngùng khi nói rằng cô không có bạn trai, khiến mọi người cười nhạo. Lâm Nhiên đến đúng lúc công khai hôn Đường Vi Vi và nói rằng anh chính là bạn trai của cô. Đường Vi Vi không thể uống rượu và mọi người đều biết rằng cô sẽ thay đổi ngay khi cô uống rượu. Nhưng một số bạn nữ từ thời cấp 3 đã thua kém Đường Vi Vi đã nắm bắt cơ hội này để buộc cô phải tự trừng phạt, khiến Đường Vi Vi rất bất lực. Đúng lúc đó Lâm Nhiên xuất hiện với tư cách là bạn trai của Đường Vi Vi. Những cô bạn nữ từ nhỏ đã biết Lâm Nhiên là người theo sát Đường Vi Vi.
Họ cũng biết rằng anh đã có nhiều cô gái theo đuổi từ khi còn nhỏ. Họ chế nhạo rằng Đường Vi Vi người lớn hơn Lâm Nhiên đến 6 tuổi không xứng đáng với Lâm Nhiên kẻ trẻ trung này. Lâm Nhiên tự nhiên không thể để mọi người đánh giá thấp Đường Vi Vi. Cô ngay lập tức châm chọc hai cô gái kia làm cho anh càng thêm khó chịu. Đường Vi Vi bị đánh bại bởi nụ hôn bất ngờ từ Lâm Nhiên. Cô nhanh chóng tìm đến phòng vệ sinh để tự mình định tâm. Một mặt cô mải mê trong cảm giác vừa rồi, một mặt cô tự nhắc nhở mình rằng không nên tiếp tục như vậy. Lâm Nhiên đứng ngay ngoài cửa phòng vệ sinh đợi Đường Vi Vi. Anh thuyết phục cô rời khỏi nơi khiến cô không vui này và đi theo anh. Đường Vi Vi cũng có ý định này nhưng túi xách của cô vẫn còn ở trong đó. Lâm Nhiên cầm túi xách trên tay nói với Đường Vi Vi rằng, như là bạn trai của cô anh đã suy nghĩ trước và đã mang túi xách ra. Đường Vi Vi vui mừng cùng Lâm Nhiên rời khỏi nơi này. Đường Vi Vi đã uống hơi nhiều. Trên đường bắt gặp một con chó lớn. Lâm Nhiên nói là sẽ bảo vệ Đường Vi Vi, nhưng khi con chó chạy tới Lâm Nhiên vẫn bị hoảng loạn. Đường Vi Vi thấy rất buồn cười. Lâm Nhiên từ nhỏ đã sợ chó làm sao mà lớn lên vẫn sợ. Cô cố ý đùa rằng phía sau Lâm Nhiên còn có một con chó lớn nữa làm Lâm Nhiên giật mình nhảy lên ghế dài. Đường Vi Vi tự thấy thú vị đến nỗi cười lớn. Cuối cùng Lâm Nhiên cũng đã đưa Đường Vi Vi về tận cửa nhà. Đúng lúc gặp Đồng Chiết và mẹ của anh ấy. Mẹ con Đồng Chiết mặt dày mày dạn phê bình gia đình Đường Vi Vi. Họ đòi Đường Vi Vi sau này phải bán nhà đến gần nhà họ để đặt cọc. Không những vậy cô còn phải học cách nấu ăn và làm việc nhà để phục vụ bà mẹ chồng của mình. Mẹ con Đồng Chiết còn chỉ trích Đường Vi Vi không giữ mình. Vậy mà cô lại có mối quan hệ với Lâm Nhiên, chẳng khác nào cô đang có người tình bên ngoài. Đường Vi Vi từ đầu đã không có ấn tượng tốt về Đồng Chiết. Nay thấy mẹ con anh ta như vậy càng cảm thấy ghê tởm. Tận dụng cơ hội có rượu trong người cô hôn Lâm Nhiên, cố ý làm trái ý mẹ con Đồng Chiết. Mẹ Đồng Chiết tức giận đến mức muốn quậy lên vì tuổi già của mình. Đường Vi Vi không chịu lép vế, lập tức lấy kẹo đưa cho Lâm Nhiên. Cô muốn dùng điều này để đe dọa mẹ con Đồng Chiết. Mẹ con Đồng Chiết thực sự đã bị đuổi đi nhưng Lâm Nhiên cũng đã được đưa vào bệnh viện. Khi Lê Tưởng nhận được cuộc gọi từ Đường Vi Vi, cô nhanh chóng sắp xếp để ra khỏi nhà. Nhưng chiếc xe hẹn trước do gặp tai nạn mà không thể đến đón cô. Sau đó cô tình cờ lên nhầm xe và yêu cầu tài xế Cận Tư Xuyên cho cô đi nhờ một đoạn. Cậu em họ của Cận Tư Xuyên, Cố Trinh, đúng lúc cũng ở cùng một tầng của cùng một bệnh viện với Lâm Nhiên. Lê Tưởng lúc đầu nghĩ rằng đây chỉ là một trong những chiêu thức cũ để Cận Tư Xuyên tán tỉnh. Cô đi theo anh tới bệnh viện, nhưng khi thấy cậu em họ của anh cô mới biết đây là một sự hiểu lầm cô tự gây ra và cảm thấy hơi ngượng ngùng. Đường Vi Vi ở trong bệnh viện bị Cố Trinh, người đang say rượu, nhầm là Diệu và bám lấy cô. Lâm Nhiên nhanh chóng tới giải cứu, nhưng không ngờ Cố Trinh lại nhầm anh là Diệu và ôm chặt không buông. Cố Trinh thích cô gái tên là Diệu, người cũng thích đua xe giống anh, nên dù có đôi mắt lờ mò vì rượu anh vẫn nhận ra Lâm Nhiên. Lâm Nhiên thấy Cố Trinh không nói đúng chủ đề nhanh chóng ngăn anh tiếp tục. Anh lo lắng rằng Đường Vi Vi sẽ biết việc mình đua xe. Đường Vi Vi cần hồ sơ tốt nghiệp để đăng ký nhưng cha cô đã cất giấu hồ sơ tốt nghiệp rất kỹ. Ông không cho cô cơ hội tìm thấy nó. Đường Vi Vi không còn cách nào khác ngoài việc đến trường cầu xin giáo viên, nhưng giáo viên cũng rất khó xử vì có rất nhiều người đang nhắm tới những vị trí này. Nếu Đường Vi Vi không có hồ sơ tốt nghiệp thì không thể làm các thủ tục. Vì vậy bà chỉ có thể cố gắng giúp Đường Vi Vi điều chỉnh. Bà khuyến khích cô nhanh chóng tìm được hồ sơ tốt nghiệp. Lâm Nhiên có chút không hài lòng vì Đường Vi Vi không đến bệnh viện đưa đồ cho anh. Khi biết Đường Vi Vi đến trường để đăng ký nhưng lại lo lắng vì không có hồ sơ tốt nghiệp, anh bảo Đường Vi Vi trở về trước, anh sẽ làm xong các xét nghiệm rồi quay về cùng cô tìm cách giải quyết. Khi Đường Vi Vi trở về nhà, Đồng Chiết cũng tới và còn mang theo một số hộp đồ mua từ chợ xỉ ở chợ sớm như một lễ vật cầu hôn. Anh yêu cầu Đường Vi Vi sau này phải đem theo vài trăm nghìn làm tiền cưới. Đường Vi Vi thực sự cảm thấy ghê tởm Đồng Chiết. Cô đã rất nghiêm túc thông báo với anh rằng cô sẽ không kết hôn với anh. Nói rồi cô yêu cầu anh đem đồ đi ngay lập tức. Ngay khi Lâm Nhiên trở về khu dân cư, anh đã thấy một hộp quà tặng lớn ở trong hành lang dưới nhà. Cạnh đó có một lá thư viết tên Lâm Nhiên. Lâm Nhiên nghĩ rằng đây chắc chắn là một dấu hiệu tích cực từ Đường Vi Vi và đang đầy xúc động trước hộp quà khi chuẩn bị mở nó lên. Cố Trinh, người đang ở trong hộp, nghe thấy lời nói của Lâm Nhiên thì sợ hãi đến nỗi ngay lập tức chui ra khỏi hộp. Anh yêu cầu Lâm Nhiên phải giữ khoảng cách với mình. Lâm Nhiên cũng bực mình, ngay lập tức lao vào cãi vã với Cố Trinh. Đồng Chiết đang phô trương và làm lớn chuyện ở nhà của Đường Vi Vi. Khi thấy Đường Vi Vi cầm điện thoại đang gọi cho Lâm Nhiên, anh ta thậm chí còn giật điện thoại của Lâm Nhiên khỏi tay cô. Đường Vi Vi tự nhiên không chịu được, yêu cầu Đồng Chiết trả lại điện thoại. Lâm Nhiên nghe thấy tiếng cãi vã giữa Đường Vi Vi và Đồng Chiết qua điện thoại. Anh không quan tâm đến Cố Trinh nữa, trực tiếp chạy vào nhà Đường Vi Vi và đấm Đồng Chiết một cú. Đồng Chiết không chịu kém cạnh cũng lao vào đánh Lâm Nhiên. Cuối cùng tất cả đều được đưa đến đồn cảnh sát để viết kiểm điểm. Cố Trinh cảm thấy mình rất oan ức. Rõ ràng anh chỉ đến để xin lỗi Lâm Nhiên mà lại gặp phải rắc rối không đáng có. Khi mẹ của Đồng Chiết đến đồn cảnh sát, bà đã gây một trận cãi vã và lăng mạ khá kinh khủng. Đường Vi Vi thực sự không muốn có bất cứ mối liên hệ nào với họ nữa. Cô đề xuất rằng nếu cả hai phía đều không thích nhau thì tốt nhất là không có liên lạc trong tương lai. Đồng thời cô cũng giữ lại quyền kiện tụng vì việc bị quấy rối không ngừng từ Đồng Chiết và mẹ anh. Cảnh sát cũng không thích thái độ của Đồng Chiết và mẹ anh, khiến họ cảm thấy khá ngại ngùng. Khi Đường Vi Vi đang xoa bóp vết thương cho Lâm Nhiên, anh phát hiện ra rằng cô có vẻ không nỡ rời đi. Lâm Nhiên khuyên Đường Vi Vi nếu cô quan tâm đến anh thì đừng đi xem mắt nữa. Tuy nhiên Đường Vi Vi nghĩ rằng nếu cô không đi xem mắt, cô sẽ càng không có cơ hội lấy lại bằng tốt nghiệp của mình. Nếu không thể tham gia kỳ thi đầu vào cao học, Đường Vi Vi thực sự không biết mình còn có thể làm gì nữa. Lâm Nhiên hiểu được lo lắng của Đường Vi Vi và nói rằng anh có thể giúp đỡ cô, nhưng Đường Vi Vi phải gọi anh là anh trai. Đường Vi Vi không tin.
Khi nghe Lâm Nhiên dám yêu cầu cô gọi anh là anh trai, cô đã cố ý nhéo chỗ đau của Lâm Nhiên khiến anh không thể không kêu lên vì đau. Lâm Nhiên rất muốn có đặc quyền từ Đường Vi Vi, do đó anh không tập trung vào giờ học và bị giáo viên phát hiện. Quý Hàm, đối tác của Lâm Nhiên trong việc cản trở những người theo đuổi tình yêu ở trường, cậu nhiệt tình nhắc nhở Lâm Nhiên và cũng bị giáo viên mắng cùng lúc. May mắn thay, Lâm Nhiên không thể trả lời được câu hỏi đầu tiên nhưng lại trả lời rất tốt câu hỏi thứ hai và vượt qua. Lâm Nhiên nhờ Quý Hàm giữ chỗ trong 2 tiết học và sau đó nhanh chóng rời đi để chơi ở công viên giải trí cùng Đường Vi Vi. Lâm Nhiên cảm thấy rất vui, nhưng khi thấy Lâm Nhiên không thể ăn đồ ngọt và cô phải thưởng thức thức ăn một mình, Đường Vi Vi cảm thấy không vui. Cố Trinh giống như hồn ma không thể biến mất, mang theo một tấm thẻ lớn đến trường của Lâm Nhiên để tìm anh. Lâm Nhiên tránh anh ta như tránh tà. Lâm Nhiên sử dụng một mánh khóe để khóa Cố Trinh trong nhà vệ sinh, sau đó mới có cơ hội trở về khu dân cư. Tại đây anh lại gặp Cố Trinh. Anh nhanh chóng đổi hướng để trốn đến nhà của Đường Vi Vi và xin sự giúp đỡ từ Đường Vi Vi. Bố Đường Vi Vi tưởng rằng Lâm Nhiên đã gây rối với một số người trong xã hội thì khuyên anh nên báo cảnh sát. Khi biết rằng chỉ là do bạn học của Lâm Nhiên quá phiền phức, ông đồng ý với yêu cầu của Lâm Nhiên về việc được ở nhờ tại nhà mình. Lâm Nhiên thấy ông Đường đã chuẩn bị rất nhiều đối tượng hẹn hò cho Đường Vi Vi. Anh không thích bất kỳ ai trong số họ và khuyên ông Đường nên để Đường Vi Vi không đi xem mắt nữa. Rốt cuộc Đường Vi Vi mới chỉ 28 tuổi. Bố Đường rất lo lắng. Ông cho rằng nếu Đường Vi Vi không kết hôn sớm, cô sẽ trở thành cô dâu già và không thể xem nhẹ. Lâm Nhiên cố gắng đề xuất rằng nếu Đường Vi Vi không thể kết hôn, anh sẽ lấy cô. Nhưng bố Đường hoàn toàn không tin và không quan tâm đến những gì anh nói. Cố Trinh đã đợi Lâm Nhiên ở dưới nhà anh ta suốt 3 ngày 3 đêm và cuối cùng đã gặp được anh. Lâm Nhiên biết rằng Cố Trinh chỉ cần anh bày tỏ sự tha thứ đối với Cố Trinh trước Cận Tư Xuyên, để thẻ ngân hàng của Cố Trinh có thể được mở khóa. Như vậy anh ta sẽ không bám theo Lâm Nhiên nữa. Vì vậy Lâm Nhiên đồng ý. Cận Tư Xuyên biết Cố Trinh làm phiền Lâm Nhiên đến mức như không còn tự do cá nhân. Anh rất xin lỗi và bảo anh sẽ để mắt tới Cố Trinh. Sau đó bắt đầu hỏi về Đường Vi Vi. Lâm Nhiên cố ý nói rằng Đường Vi Vi rất tệ, nhưng trong lòng anh lại lo lắng vì có nhiều người quan tâm đến Đường Vi Vi. Vì vậy anh cho bố Đường biết rằng anh là bạn trai của Đường Vi Vi, nhưng bố Đường không tin, một chút quay lưng đi. Tuy nhiên ông bị dừng lại bởi Lâm Nhiên với một câu nói: Vi Vi đã có thai. Bố Đường giật mình trượt ngã. Sau khi trở về nhà, Đường Vi Vi phát hiện ra rằng Lâm Nhiên đã gán cho cô cái mác đang mang bầu. Cô muốn hãm hại Lâm Nhiên bằng cách để chó cắn anh, nhưng vì muốn có bằng tốt nghiệp, Đường Vi Vi đã bị Lâm Nhiên thuyết phục. Bố Đường đưa ra một chồng tài liệu học tập để Lâm Nhiên phải học hỏi đàng hoàng. Nếu có bất cứ sự cố gì xảy ra với Vi Vi, người đang mang bầu, ông sẽ không tha cho Lâm Nhiên. Nói rồi trả lại bằng tốt nghiệp cho Đường Vi Vi. Đường Vi Vi rất vui và nhanh chóng đến trường để đăng ký, nhưng giáo viên thông báo rằng thời gian đăng ký đã kết thúc vào ngày hôm qua. Mặc dù giáo viên sẽ cố gắng giúp Đường Vi Vi được đăng ký, nhưng cô cũng cần phải chuẩn bị tâm lý nếu không thể đăng ký. Đồng Chiết vẫn chưa từ bỏ Đường Vi Vi. Anh đến tìm bố Đường và phát hiện ra rằng Đường Vi Vi không chỉ ở cùng Lâm Nhiên mà còn đã mang bầu. Thế nên anh tức giận và mất kiên nhẫn với bố Đường. Bố Đường muốn đưa trái cây để Đồng Chiết giảm giận, nhưng không may hôm nay tất cả các loại trái cây đều màu xanh. Dù chọn loại nào để đưa, Đồng Chiết cũng tức giận và nghi ngờ rằng bố Đường đang ám chỉ anh đã bị bỏ rơi. Chính lúc này Lâm Nhiên và Đường Vi Vi trở về. Khi thấy cả hai, Đồng Chiết ngay lập tức nói xấu về họ. Lâm Nhiên không chịu được thói xấu của Đồng Chiết, với một động tác đã kiểm soát được anh ấy và đuổi khỏi nhà của gia đình Đường. Đồng Chiết không muốn thua cuộc và vẫn còn muốn làm ầm ĩ. Đường Vi Vi đe dọa bằng cách thông báo cho đơn vị của Đồng Chiết và gọi cảnh sát. Lúc này mới khiến phô trương của Đồng Chiết bị dập tắt và anh ấy rời đi một cách lúng túng. Lã Thể Lý, sếp của Lê Tưởng, sắp được điều động công việc và bà có ý định thăng cấp cho cô. Bà đặc biệt tặng cô vé tham gia tiệc của các tài năng trẻ. Lê Tưởng nghĩ rằng đây cũng là một cơ hội cho Đường Vi Vi, nên dù cô không muốn rời giường, Lê Tưởng vẫn cứng rắn kéo Đường Vi Vi dậy để cùng mình tham gia tiệc. Sau khi cả hai đến tiệc, Đường Vi Vi thấy rằng hầu hết các người đàn ông ở đây đều già. Cô bắt đầu nghi ngờ về cái gọi là tài năng trẻ trong mắt của Lê Tưởng. Lê Tưởng đến đây để mở rộng mạng xã hội. Đường Vi Vi không muốn cản trở cô nên tự mình cầm một cái bánh đến một bên để ăn, nhưng không ngờ cô tình cờ va phải một phụ nữ mạnh mẽ và kiêu căng. Người này chỉ trích Đường Vi Vi là một người phụ nữ lởm chởm từ đâu đến. Trong tình huống khá ngại ngùng đó, Cận Tư Xuyên tình cờ đi ngang qua tuyên bố Đường Vi Vi là bạn của mình, giúp cô thoát khỏi tình huống khó xử. Sau tiệc, anh đã đưa Đường Vi Vi về nhà. Để bày tỏ lòng biết ơn, Đường Vi Vi đặc biệt mời Cận Tư Xuyên đi ăn cùng vào ngày hôm sau. Bố Đường tự mình đảm nhận việc giám sát Lâm Nhiên và Đường Vi Vi cùng đi thực hiện các bài tập dành cho bà bầu. Đường Vi Vi cảm thấy vô cùng ngại ngùng, sợ rằng nếu có người nhận ra cô thì đó sẽ là điều cô không thể giải thích được. Tuy nhiên vì bố Đường tự mình giám sát, Đường Vi Vi không dám từ chối. Cô đành phải thực hiện các bài tập dưới sự hướng dẫn của giáo viên. Giáo viên không chỉ hướng dẫn Lâm Nhiên massage cho Đường Vi Vi mà còn hướng dẫn anh nghe xem có tiếng động gì từ bụng của Đường Vi Vi không. Đường Vi Vi chưa bao giờ có khoảnh khắc thân mật như thế này với Lâm Nhiên, nhưng vì bố Đường đang ở đó, Đường Vi Vi đành phải chịu đựng và để Lâm Nhiên nghe bụng cô. Bố Đường nhìn thấy các cử chỉ thân mật đó cũng cảm thấy không thoải mái và nhanh chóng rời đi. Đồng Chiết đang chém gió và chê bai Đường Vi Vi. Anh nói rằng những người phụ nữ có bằng tiến sĩ như cô chỉ biết làm màu. Không ngờ Lâm Nhiên và Đường Vi Vi chính là đôi bạn đang cầm tay nhau đi qua đó. Đường Vi Vi hoàn toàn không để ý tới tiếng gọi của Đồng Chiết làm anh ta mất mặt trước bạn bè. Anh quyết định sẽ phải khiến Đường Vi Vi phải nhớ kỹ. Lâm Nhiên cảm thấy hạnh phúc vì sắp sửa có một cuộc sống chung với Đường Vi Vi. Anh nhớ rằng mình còn nợ Quý Hàm một bữa tối nên quyết định mời cô đi ăn. Tiện thể hỏi cô xem từ góc độ của một phụ nữ liệu cô có thích nhà hàng như thế hay không. Lâm Nhiên đang lên kế hoạch để mời Đường Vi Vi đi ăn lần sau.
Lê Tưởng có ý định tạo cơ hội để Đường Vi Vi và Cận Tư Xuyên gặp nhau. Cô cố ý để họ cùng đến một nhà hàng rồi tắt điện thoại của mình để Đường Vi Vi không thể liên hệ được. Lâm Nhiên ngẫu nhiên chọn cùng một nhà hàng với Đường Vi Vi và lại ngồi ngay bàn kế bên. Khi cả hai đều gọi món cơm dứa, họ phát hiện ra nhau và nhận ra rằng đối phương đang ăn cùng người khác. Cả hai đều cảm thấy ghen tị. Khi Đường Vi Vi đi vào phòng vệ sinh, Lâm Nhiên theo sau để đòi một lời giải thích. Đường Vi Vi nói rằng dù sao thì mối quan hệ giữa cô và Lâm Nhiên cũng chỉ là giả, làm Lâm Nhiên cảm thấy tổn thương. Lâm Nhiên cố ý gọi Cố Trinh đến làm hỏng bầu không khí bữa tối giữa Cận Tư Xuyên và Đường Vi Vi. Khi ra về, anh cố ý nắm tay Quý Hàm làm Đường Vi Vi cảm thấy rất thất vọng. Lâm Nhiên cố ý nắm tay Quý Hàm đi qua mặt Đường Vi Vi làm cô cảm thấy ghen tị. Lâm Nhiên vẫn muốn tiếp tục diễn nhưng Quý Hàm nhắc anh rằng Đường Vi Vi đã đi rồi. Lâm Nhiên coi Quý Hàm như một người bạn thân, anh chưa từng nghĩ rằng Quý Hàm có tình cảm với mình. Thế nên anh không chờ Quý Hàm thổ lộ mà chạy nhanh đi theo Đường Vi Vi. Quý Hàm đành phải nuốt lời đang đến môi nhìn Lâm Nhiên chạy mất với vẻ mặt thất vọng. Sau khi về nhà, Lê Tưởng Đường Vi Vi hỏi vì sao cô bạn thân lại bán đứng cô đến vậy, nói đã hẹn mà lại không đến dùng bữa với Cận Tư Xuyên. Lê Tưởng nhanh chóng giải thích, cô chỉ muốn tạo cơ hội cho Đường Vi Vi. Mặc dù Đường Vi Vi hiện tại đã đính chính với Lâm Nhiên, nhưng điều đó không ngăn cản việc cô làm quen với những người đàn ông khác. Khi nghe Lê Tưởng nhắc đến Lâm Nhiên, Đường Vi Vi tức giận và muốn uống rượu. Lê Tưởng biết rõ khả năng uống rượu của Đường Vi Vi không tốt nên cố gắng can ngăn. Cận Tư Xuyên đưa Cố Trinh về nhà để giáo dục cẩn thận. Anh cảnh báo Cố Trinh rằng điểm của cậu nhóc hiện tại đã là âm hơn 100. Cố Trinh không quan tâm. Anh nói rằng trước đây anh còn âm hơn 200 điểm nữa mà. Nghe tới đây, Cố Trinh bị Cận Tư Xuyên coi là không có ý muốn tiến xa. Trong nhà của Cận Tư Xuyên có một tấm bảng trắng, trên đó ghi điểm của nhiều người. Lâm Nhiên bị loại khỏi danh sách, nhưng Cận Tư Xuyên có ấn tượng rất tốt về Đường Vi Vi. Cô là người duy nhất đạt được 80 điểm trong sổ điểm của anh. Do đó anh quyết định coi cô là một đối tượng phát triển tiềm năng. Sau khi nghe Đường Vi Vi kể lại, Lê Tưởng nghĩ rằng có lẽ Lâm Nhiên làm như vậy chỉ để chọc tức cô. Lời suýt nói ra của Đường Vi Vi làm cô nhận ra mình cũng đã ghen. Lê Tưởng biết rằng Đường Vi Vi và Lâm Nhiên là bạn từ thuở nhỏ, nhưng cô nghĩ rằng điều này không ngăn cản Đường Vi Vi và Cận Tư Xuyên có cơ hội hiểu biết về nhau. Cũng có không ít trường hợp người tình cờ đánh bại người bạn từ thuở nhỏ. Đường Vi Vi không muốn nghe Lê Tưởng nói thêm nữa nên cô nhanh chóng đứng dậy và bỏ đi. Sau khi đến tầng dưới nhà Lê Tưởng, Lâm Nhiên do dự mãi. Cuối cùng anh quyết định tha thứ cho Đường Vi Vi và gọi điện cho Lê Tưởng. Lê Tưởng mở cửa cho Lâm Nhiên, nhưng cô cảnh báo anh rằng Đường Vi Vi không phải là người không có lựa chọn khác. Nếu tiếp tục như này, Lâm Nhiên sẽ mất quyền làm lựa chọn dự phòng. Lâm Nhiên vào phòng Đường Vi Vi, thấy cô đã ngủ say, trái tim anh lúc nãy đang bồn chồn ngay lập tức trở nên yên bình. Anh không thể không rút điện thoại ra chụp lại khuôn mặt đang ngủ của cô. Trong giấc mơ, Đường Vi Vi cũng nói không thích Lâm Nhiên. Lâm Nhiên không bận tâm, anh cảm thấy chỉ cần mình xuất hiện trong giấc mơ của Đường Vi Vi là đủ rồi. Ngày hôm sau, khi Đường Vi Vi thức dậy và thấy Lâm Nhiên, cô không thể không hỏi anh đang làm gì ở đây. Lâm Nhiên đã gửi ảnh của Đường Vi Vi khi cô đang ngủ cho bố Đường. Mặc dù ông nói rằng không thích việc họ làm như vậy, ông cũng không quên nhắc nhở họ phải đi khám thai vào thứ ba. Khi đối mặt với câu hỏi tại sao cô không thích tôi từ Lâm Nhiên, Đường Vi Vi cố tránh và chọn lời nói nhẹ nhàng rằng cô không thích Lâm Nhiên vì anh quá ồn ào. Lâm Nhiên sau đó hỏi liệu nếu anh không còn ồn ào như vậy, Đường Vi Vi có thích anh không. Đường Vi Vi không trả lời, chỉ đóng cửa phòng mình nhốt Lâm Nhiên ở ngoài. Buổi sáng Lê Tưởng đến công ty với tâm trạng rất tốt, nhưng không ngờ giám đốc không thăng chức cho cô lại còn đặt một biên tập viên mới vào vị trí đó. Thái độ của biên tập viên mới Dương chủ biên rất tồi khiến tâm trạng của Lê Tưởng tụt xuống. Dương chủ biên mới nhậm chức đã tìm cách làm khó dễ Lê Tưởng. Cô ta yêu cầu cô phải làm lại danh sách. Lê Tưởng đồng ý sẽ hoàn thành trong vòng 2 giờ khiến Dương chủ biên rất ngạc nhiên và muốn xem màn diễn của Lê Tưởng. Cận Tư Xuyên biết Đường Vi Vi gần đây lo lắng vì không thể đăng ký thi tiến sĩ. Anh đã cố ý nhờ giáo sư Lục giúp đỡ khiến Đường Vi Vi rất cảm động. Người theo đuổi Lê Tưởng đã gửi trà chiều đến công ty để mời mọi người. Điều này làm cho Dương chủ biên rất không hài lòng. Dương chủ biên chỉ trích Lê Tưởng có phong cách làm việc có vấn đề. Cô ta nhắc nhở nhân viên rằng thời gian làm việc là để làm việc chứ không phải để ăn uống. Do áp lực từ Dương chủ biên, các nhân viên nhanh chóng rời đi. Lê Tưởng tức giận đến mức đổ tất cả đồ ăn vào thùng rác ngay lập tức. Lê Tưởng cảm thấy không thoải mái vì bị biên tập viên Dương ghẻ lạnh tại công ty. Vì vậy sau khi kết thúc ngày làm việc, cô đã mời Đường Vi Vi đến quán bar uống rượu. Đường Vi Vi bị người khác giữ lại ở quán bar. Lê Tưởng tức giận đến mức quyết định uống rượu thi với họ. Sau khi nhận được tin nhắn từ Đường Vi Vi, Lâm Nhiên nhanh chóng đến quán bar. Khi Lâm Nhiên bước vào, anh thấy Đường Vi Vi đã thay Lê Tưởng uống rượu thi với người khác. Lâm Nhiên tức giận đến mức đập hết các ly rượu trên bàn xuống đất. Một tên du côn định dạy Lâm Nhiên một bài học. Đúng lúc này Cận Tư Xuyên cùng một nhóm người đến kịp thời. Cận Tư Xuyên ngay lập tức lấy 2 chai rượu đặt trước mặt tên du côn, thể hiện ý muốn cùng hắn uống rượu. Đến đây tên này hoảng sợ và nhanh chóng bỏ chạy. Sau khi ra khỏi quán bar, Cận Tư Xuyên có ý định đưa Đường Vi Vi về nhà. Lâm Nhiên ôm Đường Vi Vi và tuyên bố quyền sở hữu của mình trước Cận Tư Xuyên. Lâm Nhiên thông báo anh là bạn trai của Đường Vi Vi và Đường Vi Vi đã có thai. Cận Tư Xuyên ngay lập tức đặt câu hỏi nếu Đường Vi Vi đã có thai thì làm sao cô có thể uống rượu. Mặc dù Đường Vi Vi đã say, cô vẫn vô thức nói Lâm Nhiên chúng ta về nhà. Nghe thấy điều này, Cận Tư Xuyên không thể nói thêm gì nữa, đành đưa Lê Tưởng về nhà. Tuy nhiên Lê Tưởng say quá nên không nhớ nổi nơi ở của mình, khiến Cận Tư Xuyên phải đưa cô về nhà. Cố Trinh nghe thấy tiếng động không nhịn được nên đã rình rập nhưng được Cận Tư Xuyên kêu về ngủ. Lê Tưởng liên tiếp nhầm Cận Tư Xuyên là những người khác nhau khiến ấn tượng của anh về cô càng xấu hơn. Sau khi lịch sự đắp chăn cho cô, anh nhanh chóng rời đi.
Lâm Nhiên cõng Đường Vi Vi tiếp tục đi trên đường. Đường Vi Vi cảm thấy mình vẫn có thể đi nên đã cố gắng xuống. Mặc dù những lời cô nói rất rõ ràng nhưng bước chân lộn xộn của cô cho thấy cô đã uống quá chén. Lâm Nhiên nhìn Đường Vi Vi một cách yêu thương cùng cô nô đùa cười nói. Ngày hôm sau Lâm Nhiên vừa làm xong bữa sáng cho hai người tại nhà thì có bạn cùng lớp gửi tin nhắn cho anh báo rằng giáo viên chủ nhiệm đang kiểm tra động viên. Lâm Nhiên chỉ có thể vội vàng đến trường giải thích với giáo viên là anh đau bụng nên đến muộn. Bạn thân nhanh chóng ra hiệu cho Lâm Nhiên. Hành động riêng tư giữa hai người khiến giáo viên nhận ra Lâm Nhiên có người che chở. Vì thế cả hai bị phạt làm việc vệ sinh trong phòng họa học ngày hôm nay. Giáo viên chủ nhiệm rất quý trọng tài năng của Lâm Nhiên nên đã khuyên anh nên chăm chỉ học hỏi, đừng nên trốn học. Lâm Nhiên biết đây là thiện chí của giáo viên. Anh rất cảm ơn nhưng anh cho rằng điều quan trọng nhất hiện nay là Đường Vi Vi. Đường Vi Vi thức dậy từ giường, vừa đến nhà ăn đã thấy bữa sáng và mảnh giấy trên bàn. Đường Vi Vi phê phán cái dòng ai ăn sáng của tôi người đó là của tôi mà Lâm Nhiên viết trên mảnh giấy là trẻ con. Nhưng nụ cười trên khóe môi và ánh sáng trong mắt cô thì không thể nào dừng lại. Bố Đường đã bị Lâm Nhiên làm phiền đến mức không chịu nổi từ tối qua. Bố Đường cho rằng vì Đường Vi Vi đã cho phép Lâm Nhiên chuyển vào ở chung, để tránh mọi lời đồn đại cô nên nhanh chóng quyết định ngày cưới. Đường Vi Vi nghe thấy điều này đã nhanh chóng dùng việc học tập làm lý do để trốn tránh. Cô nói rằng chuyện cưới xin sẽ được thảo luận lần sau. Bố Đường không hài lòng với phản ứng của Đường Vi Vi và quyết định đơn giản là để Lâm Nhiên vào làm con rể. Lê Tưởng gọi điện thoại cho Đường Vi Vi. Đường Vi Vi biết được Lê Tưởng tối qua đã được Cận Tư Xuyên đưa về nhà thì cảm thấy mình đã bỏ lỡ rất nhiều điều. Khi nghĩ đến việc tỉnh dậy sáng nay và thấy Cố Trinh, Lê Tưởng biết mình tối qua đã quá chén, thậm chí không biết làm thế nào đã mở cửa phòng của Cận Tư Xuyên gần như đã ngủ với anh ấy. Lê Tưởng cảm thấy rất ngượng ngùng và nhanh chóng bỏ chạy. Cô muốn chôn mình xuống đất ngay lúc này. Dương chủ biên cho rằng khả năng làm việc của trợ lý Lê Tưởng rất tệ và muốn sa thải cô. Khi Lê Tưởng biết được cô đã giữ lại trợ lý và nhắc nhở cô ấy làm việc tốt, trong khi Đường Vi Vi đang rửa bát trong bếp, Lâm Nhiên đứng ở bên cạnh. Hành động của bố Đường đưa đầu ra nhìn như thể đang rình rập đã làm Lâm Nhiên nhận thức được. Anh nhanh chóng tận dụng cơ hội này để tiếp cận với Đường Vi Vi. Đường Vi Vi ban đầu có phản ứng chống lại, nhưng khi nghe thấy bố Đường đang nhìn cô nhanh chóng hợp tác và mặt cô cũng đỏ ửng. Bố Đường mặc dù phê phán hai người chỉ là rửa bát mà cũng phải ôm, nhưng bố Đường vẫn là người đầu tiên gọi điện thoại cho bố mẹ của Lâm Nhiên để thông báo về mối quan hệ tình cảm giữa Lâm Nhiên và Đường Vi Vi. Mẹ của Lâm Nhiên đã gọi điện thoại cho anh. Bà hy vọng anh sẽ lên lịch cưới sau khi tốt nghiệp đại học. Đến thời điểm đó Đường Vi Vi cũng đã tốt nghiệp tiến sĩ. Đây là một thời điểm tốt để kết hôn. Như vậy bà cũng có thời gian tham gia lễ cưới. Lâm Nhiên đã luôn đợi cha mẹ mình, nhưng họ chưa bao giờ xuất hiện trong những khoảnh khắc quan trọng của cuộc đời anh. Lần này anh không muốn đợi nữa. Anh không muốn mất Đường Vi Vi chỉ vì chờ đợi. Khi biết Lâm Nhiên quyết định muốn kết hôn sớm như vậy, bố mẹ anh đã ngay lập tức báo cáo và xin phép từ tổ chức mà họ làm việc. Tuy nhiên vì dự án nghiên cứu chưa kết thúc, họ không thể rời bỏ công việc. Vì vậy họ vẫn mong Lâm Nhiên sẽ kết hôn sau khi tốt nghiệp. Khi bố Đường biết được bố mẹ của Lâm Nhiên không thể đến tham dự lễ cưới, ông không đồng ý để Đường Vi Vi kết hôn trong tình huống như vậy và đã đuổi Lâm Nhiên ra khỏi nhà. Đường Vi Vi vội vàng chạy theo. Cô an ủi Lâm Nhiên rằng ngay cả khi cha mẹ anh trở về vào tối nay, cô cũng không thể kết hôn với anh vào ngày mai, vì mối quan hệ của họ chỉ là giả tạo. Lâm Nhiên cảm thấy rất thất vọng. Anh nghĩ rằng Đường Vi Vi cũng không cần anh nên bảo cô mau đi đi. Đường Vi Vi vội vàng an ủi Lâm Nhiên rồi đưa anh đi chơi. Tâm trạng của Lâm Nhiên mới chỉ được cải thiện một chút. Cả hai như thời thơ ấu gắn bó và hòa mình vào nhau khi đi ra ngoài. Lâm Nhiên và Đường Vi Vi tận hưởng gió biển trên bãi cát. Vì trời hơi lạnh, cả hai cùng chia sẻ một tấm áo để giữ ấm. Lâm Nhiên nói về việc Đường Vi Vi luôn là một phần quan trọng của cuộc sống của mình. Từ việc chuyển từ trường tiểu học lên trung học đến kỳ thi tốt nghiệp cao đẳng, ngay cả khi cãi nhau và gọi người trong trường cũng là Đường Vi Vi. Lâm Nhiên cảm thấy Đường Vi Vi chính là người quan trọng nhất trong cuộc đời mình. Anh liên tục hỏi cô có muốn kết hôn với anh không. Đường Vi Vi một lần nữa đề xuất. Hai người sẽ nói về điều này khi Lâm Nhiên có thể ăn đường. Lâm Nhiên tựa đầu vào vai của Đường Vi Vi. Anh cảm thấy việc mình không thể ăn đường thực sự là một điều đáng tiếc. Cố Trinh đem tất cả các con thú bông yêu quý của mình nộp lại để thể hiện quyết tâm không làm phiền Cận Tư Xuyên. Cận Tư Xuyên nhắc nhở Cố Trinh rằng mọi hành động của anh ngày nay đại diện cho hình ảnh của công ty. Sau đó quyết định đưa anh đi kiểm tra công việc. Cố Trinh rất phấn khích và nhanh chóng quay lại để thay đồ. Nơi Cận Tư Xuyên đi kiểm tra công việc chính là tòa soạn của tạp chí nơi Lê Tưởng làm việc. Dương chủ biên đã thay đổi mô hình và bìa tạp chí khiến Lê Tưởng rất tức giận. Hai người đang cãi nhau về điều này khi Cố Trinh và Cận Tư Xuyên đến. Cố Trinh nhận ra Lê Tưởng và vô tình nói ra việc diễn ra vào tối hôm đó. Nhưng may mắn có tiếng ho của Cận Tư Xuyên và việc Lê Tưởng đổi chủ đề. Cô hỏi Cố Trinh bìa tạp chí nào đẹp hơn, như vậy mới có thể ngăn Cố Trinh không để miệng đi chơi xa. Trong phòng họp khi Lê Tưởng đi vào, Cận Tư Xuyên đã phê bình từ trang điểm đến độ cao của giày và độ dài của váy của cô. Anh cũng rất không hài lòng với bìa tạp chí của họ. Anh cho rằng không có nhu cầu phải hợp tác và trực tiếp đứng lên rời đi. Khi Lâm Nhiên trở về từ đường đua, anh nghe từ Quý Hàm rằng Đường Vi Vi bị cáo buộc sao chép luận văn. Anh vội vã đến phòng giáo vụ xem xét tình hình. Đường Vi Vi cũng tới ngay sau khi nhận được cuộc gọi. Đồng Chiết và một cô gái khác cùng lên tiếng. Đồng Chiết tuyên bố cô gái là em gái của mình và đã chỉnh sửa luận văn trước Đường Vi Vi. Điều này chứng minh rằng Đường Vi Vi đã sao chép. Đường Vi Vi đặt ra các câu hỏi đáng ngờ. Đầu tiên, chủ đề mà cô chọn là do giáo sư đề xuất, và tại thời điểm đó trong toàn bộ khoa chỉ có duy nhất cô chọn chủ đề này. Tuy nhiên cô gái khẳng định rằng chủ đề đã được chỉnh sửa. Tiếp theo, Đường Vi Vi đề cập đến các thuật ngữ chuyên ngành trong luận văn.
Đồng Chiết thấy cô gái không thể trả lời nhanh chóng lấy điện thoại ra quay video, không chỉ đưa Đường Vi Vi vào sự kiện mà còn không bỏ sót các học giả và hiệu trưởng có mặt tại đó. Do áp lực từ Đồng Chiết, hiệu trưởng không còn cách nào khác ngoài việc cho phép cô gái tham gia kỳ thi lại. Đồng Chiết không chỉ lợi dụng tình hình để tự mình có lợi mà còn muốn nhục mạ Đường Vi Vi. Anh nói rằng cô đã đọc rất nhiều sách nhưng vẫn không thể tự chứng minh mình là người vô tội. Đường Vi Vi tức giận đến phát điên, nhưng cô cũng không có cách nào đối phó với kẻ vô liêm sỉ như Đồng Chiết. Cô chỉ có thể chịu đựng trong im lặng. Đường Vi Vi rơi vào trạng thái u sầu, trút hết cảm xúc của mình trong cơn mưa. Lâm Nhiên rất đau lòng đứng dưới mưa cùng cô với cây dù trên tay. Lâm Nhiên khẳng định rằng anh sẽ luôn tin tưởng và ở bên cô. Anh ném cây dù xuống đất cùng Đường Vi Vi đứng dưới trời mưa. Cảm xúc của Đường Vi Vi như vỡ òa. Cô khóc lớn và ôm chặt Lâm Nhiên. Sau khi Đường Vi Vi và Lâm Nhiên về nhà, cả hai đã tắm rửa. Lâm Nhiên lo lắng rằng Đường Vi Vi sẽ bị cảm lạnh nên đã chuẩn bị cho cô một ly trà gừng và thậm chí còn giúp cô sấy tóc. Hành động này khiến tâm trạng của Đường Vi Vi dần phục hồi, cảm thấy ấm áp trong lòng. Lâm Nhiên nhận ra Đường Vi Vi có vẻ chưa quen với tình hình. Anh nhắc nhở cô rằng hôm nay trước mặt Đồng Chiết cô đã công khai rằng anh là bạn trai của mình. Anh nói cô nên diễn đến cùng để không bị phát hiện. Đường Vi Vi nghe lời và quay người lại cho phép Lâm Nhiên sấy phần tóc còn lại. Sau khi sấy tóc xong, Lâm Nhiên nói với Đường Vi Vi rằng dù mối quan hệ giữa họ có là giả, anh cũng muốn duy trì mối quan hệ này suốt đời. Anh hỏi Đường Vi Vi có thể cho anh hôn cô hay không. Đường Vi Vi hoàn toàn không biết phải làm sao, vội vàng rời khỏi và trở về phòng mình. Lâm Nhiên ngồi xuống có chút thất vọng. Anh tin rằng với kiến thức về tâm lý học của Đường Vi Vi, cô chắc chắn sẽ biết anh thích cô đến mức độ nào. Lâm Nhiên biết rằng nếu Đường Vi Vi không về nhà vào tối nay, bố Đường sẽ lo lắng. Vì vậy anh đã gọi điện cho bố Đường và nói dối rằng Đường Vi Vi sẽ ở nhà Lê Tưởng trong đêm. Anh cảnh báo bố Đường không nên tiếp xúc với Đồng Chiết nữa. Bố Đường cảm thấy rất ngạc nhiên về việc Đường Vi Vi lại ở nhà Lê Tưởng. Ông đoán rằng có lẽ cô đang ở nhà Lâm Nhiên. Lâm Nhiên nhanh chóng giải quyết sự nghi ngờ của bố Đường bằng cách nói rằng nhà của anh đã không được dọn dẹp trong một thời gian dài. Ngày hôm sau Lâm Nhiên phải đi học nên đã nhờ Lê Tưởng đến đồng hành cùng Đường Vi Vi. Lê Tưởng nhìn thấy phân tích về việc Đồng Chiết nói dối do Đường Vi Vi làm thì khuyên cô nên dừng lại, đi ăn cái gì đó trước đã. Đường Vi Vi cảm thấy mất niềm tin, dường như ngoài việc làm điều này ra cô không thể làm gì khác. Đường Vi Vi sụp đổ hoàn toàn khi nghĩ về việc cô đã học tâm lý học suốt thời gian dài nhưng lại không thể sử dụng nó để minh oan cho mình. Lê Tưởng nhanh chóng an ủi Đường Vi Vi. Cô nói rằng mọi khó khăn đều có cách giải quyết. Lê Tưởng và Đường Vi Vi quyết định tiếp cận cô gái kia, nhưng không ngờ thái độ của cô ấy lại kém cỏi đến mức phải mắng họ là Bạch Liên Hoa nghĩa bóng cho người già này. Lê Tưởng nhớ ra người hướng dẫn của Đường Vi Vi chính là do Cận Tư Xuyên giúp đỡ sắp xếp. Cô tin rằng Cận Tư Xuyên có thể giúp giải quyết vấn đề. Lâm Nhiên nhờ Khả Lạc theo dõi Đồng Chiết. Quý Hàm cho biết Cố Trinh là một chuyên gia trong việc tìm kiếm thông tin trên mạng. Lâm Nhiên liền tìm đến Cố Trinh để xin giúp đỡ. Cố Trinh nhìn thấy Lâm Nhiên đến mà rất căng thẳng. Cố Trinh coi anh như sao chổi mang đến rắc rối, không muốn để anh vào nhà. Tuy nhiên Lâm Nhiên không quan tâm đến điều này. Anh tự tin bước vào và nói rõ ý định. Cố Trinh nghe thấy và hiểu rằng Lâm Nhiên có ý muốn nhờ vả. Vì vậy anh đặt điều kiện là Lâm Nhiên phải chọn dự án cho mình và sau đó giúp mình làm vài việc. Lâm Nhiên thấy có một dự án chính là cuộc triển lãm tranh đang được tổ chức ngay tại trường của họ nên đã chọn nó cho Cố Trinh. Theo như đã thỏa thuận, Cố Trinh cũng giúp Lâm Nhiên tìm ra kẻ đã sao chép luận văn của Đường Vi Vi. Cố Trinh phát hiện chính Đồng Chiết đã hack lệnh để xem lén email của Đường Vi Vi. Phần còn lại phụ thuộc vào Lâm Nhiên. Lâm Nhiên tìm đến Đại Phi để nhờ giúp đỡ. Hai người đã hỏi qua rất nhiều học sinh nhưng không thể tìm thấy kẻ đó. Lâm Nhiên quyết định sử dụng kỹ thuật lưới cá thông qua một trang web tuyển dụng bán thời gian. Cuối cùng đã tìm ra người đó. Đường Vi Vi đang cùng Lê Tưởng phân tích cách tự chứng minh mình vô tội. Khi đó Lâm Nhiên thông báo anh đã tìm thấy bằng chứng. Đường Vi Vi vô cùng phấn khích. Cô cùng Lâm Nhiên đến trường. Do có bằng chứng chứng minh trường đã khôi phục quyền thi tiến sĩ của Đường Vi Vi, cô gái đã thừa nhận mình làm theo chỉ đạo của Đồng Chiết và thậm chí đã dùng việc cái chết để đe dọa. Đồng Chiết nắm bắt được sự theo dõi của Khả Lạc và đã tố cáo với trường. Hiệu trưởng không có cách nào khác ngoài việc thông báo cho phụ huynh của Lâm Nhiên, nhưng bố mẹ của Lâm Nhiên là những người làm trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học nên không thể đến. Do đó trong danh bạ liên hệ phụ huynh của Lâm Nhiên chính là cha của Đường Vi Vi. Lâm Nhiên thấy khá là khó xử khi nhận ra việc mà anh cố gắng giấu kín đã bị lộ ra trước mặt cha của Đường Vi Vi một cách ngạc nhiên như vậy. Cha của Đường Vi Vi không hài lòng vì Lâm Nhiên đã đến đại học mà vẫn cần phải gọi phụ huynh, nhưng ông vẫn rất đánh giá cao Lâm Nhiên vì anh đã bảo vệ Đường Vi Vi trong thời điểm quan trọng. Hôm nay là ngày Lâm Nhiên tham gia trận bóng rổ. Đường Vi Vi đã đến cổ vũ cho anh. Điều này khiến Lâm Nhiên rất vui. Anh có ý định thể hiện mình trước mặt Đường Vi Vi. Anh thi đấu rất mạnh mẽ và giành được nhiều điểm cho đội. Cuối cùng cũng thắng trận. Quý Hàm như thường lệ đưa nước cho Lâm Nhiên, nhưng khi thấy Đường Vi Vi ở bên cạnh sợ rằng cô có thể hiểu lầm nên Quý Hàm đã đưa nước cho người khác. Lâm Nhiên hỏi Đường Vi Vi có mang nước không nhưng Đường Vi Vi không mang. Cô nắm tay Lâm Nhiên và đưa anh về nhà. Lần đầu tiên Đường Vi Vi bắt đầu phân vân về việc học tiến sĩ. Lâm Nhiên biết rằng cô chắc chắn quan tâm đến những lời Đồng Chiết nói. Anh khuyến khích Đường Vi Vi hãy tự tin là chính mình. Lâm Nhiên bày tỏ rằng trong mắt anh Đường Vi Vi luôn là người tốt nhất, nhưng Đường Vi Vi vẫn quan tâm đến những lời Đồng Chiết nói và cho rằng anh ấy nói đúng. Đường Vi Vi muốn Lâm Nhiên thử lại liệu pháp Design Citation giảm cảm ứng. Ban đầu cô chọn ngành này với hy vọng có thể giao tiếp với cha mình và cũng có thể chữa được bệnh không ăn được đường của Lâm Nhiên. Nhưng hiện tại cô vẫn cãi cọ với cha mình hàng ngày và Lâm Nhiên vẫn không thể ăn đường. Đường Vi Vi rất thất vọng và bắt đầu suy nghĩ, nếu cô tiếp tục theo đuổi học tiến sĩ thì sau khi tốt nghiệp có thể làm gì.
Bố Đường lo lắng rằng cô có thể bị cảm lạnh do gió lớn trên sân thượng nên đã lên gọi Đường Vi Vi và Lâm Nhiên xuống ngủ. Đường Vi Vi muốn giải thích với cha mình về việc thi đậu vào chương trình tiến sĩ, nhưng bố Đường không nói gì, chỉ biểu thị là để Đường Vi Vi tự quyết định. Bố Đường biết Lâm Nhiên ngày mai không có lớp nên đã mời anh đi dạo phố cùng mình. Lâm Nhiên đã đồng ý một cách vui vẻ. Ngày hôm sau bố Đường thấy Lâm Nhiên chọn những bộ quần áo có màu sắc rất rực rỡ trong cửa hàng. Ông không thể không chê bai con mắt thẩm mỹ của Lâm Nhiên. Lâm Nhiên nói đó là việc chọn cho Đường Vi Vi. Bố Đường lập tức thay đổi biểu hiện trên khuôn mặt mình. Ông nghĩ rằng việc chọn rất tốt, rất phù hợp với Đường Vi Vi và nhanh chóng đến quầy thanh toán. Lâm Nhiên rất bất ngờ về sự lật mặt của ông. Đường Vi Vi đã suy nghĩ rất lâu. Sau khi trở về nhà, cô đã thông báo cho bố Đường rằng cô không muốn thi đậu vào chương trình tiến sĩ. Chuyện này khiến bố Đường rất ngạc nhiên. Đường Vi Vi đã làm ồn suốt một thời gian dài chỉ vì muốn thi đậu vào chương trình tiến sĩ và giờ đây lại từ bỏ. Chuyện này khiến người ta rất khó hiểu. Bố Đường nghĩ rằng đó có lẽ là do mình. Ông nhanh chóng giải thích cho Đường Vi Vi rằng ông đã suy nghĩ xong, chỉ cần Đường Vi Vi hạnh phúc thì ông cũng hạnh phúc. Ông ủng hộ Đường Vi Vi thi vào chương trình tiến sĩ. Đường Vi Vi vừa định mở lời về việc cô và Lâm Nhiên cùng nhau lừa dối cha mình, Lâm Nhiên bước tới với một đĩa bánh canh và nhanh chóng cắt đứt lời của Đường Vi Vi. Lâm Nhiên cảm thấy hôm nay là một ngày tốt, không nên chỉ ăn bánh canh. Vì thế Lâm Nhiên đi vào bếp chuẩn bị đồ ăn, nhưng tai anh vẫn luôn chú ý vào cuộc trò chuyện giữa Đường Vi Vi và cha cô. Đường Vi Vi lại định mở lời, có ý định sẽ nói thật. Lâm Nhiên nhanh chóng làm phát ra tiếng động một lần nữa cắt ngang lời Đường Vi Vi. Bố Đường quyết định xuống tầng dưới để hít thở không khí. Đường Vi Vi nhìn vào những cúp thưởng từ khi cô còn nhỏ đến giờ, không thể không tự hỏi mục tiêu của mình cuối cùng là gì. Lâm Nhiên không tập trung khi nấu ăn dẫn đến việc bếp bị cháy. Đường Vi Vi nghe thấy tiếng động theo phản xạ chạy qua cầm lên bình cứu hỏa dập tắt ngọn lửa. Lâm Nhiên nhìn lên đầu Đường Vi Vi nơi bị phủ bởi bột từ bình cứu hỏa. Anh nói rằng giờ họ có thể cùng nhau sống đến đầu bạc răng long. Đường Vi Vi bảo Lâm Nhiên đừng đùa cợt nữa. Sau đó cả nhà quyết định đi ăn ở ngoài. Lâm Nhiên và Đường Vi Vi đã ăn no ở ngoài. Trên đường đi qua một đài phun nước, Lâm Nhiên vô tình làm rơi đồng xu trong tay của Đường Vi Vi xuống đài phun nước. Đường Vi Vi ban đầu yêu cầu Lâm Nhiên nhặt nó lên, nhưng Lâm Nhiên nói rằng hãy xem như đó là một lời nguyện với đài phun nước. Anh tiết lộ rằng ước muốn của mình là có Đường Vi Vi trong tương lai. Anh mong muốn Đường Vi Vi đồng ý sống cùng anh mãi mãi. Ngay khi Lâm Nhiên kết thúc câu nói của mình, nước từ đài phun nước bắn lên như để đáp lại lời của Lâm Nhiên. Đường Vi Vi mặc dù không ngay lập tức đồng ý, nhưng ý nghĩa trong lời nói của cô cũng đã làm Lâm Nhiên thấy có hy vọng. Anh cười và đuổi theo Đường Vi Vi. Đêm đó Lâm Nhiên trở về nhà mình và nằm trằn trọc không thể ngủ được. Anh rất hối hận việc đã chuyển ra khỏi nhà Đường Vi Vi. Vì vậy anh có một ý tưởng là phá hỏng ống nước nhà mình rồi mặt dày đến nhà Đường Vi Vi để mượn chỗ ở. Bố Đường nhìn thấu chiêu trò của Lâm Nhiên. Ông gọi Đường Vi Vi, người đang chuẩn bị dọn phòng, cho Lâm Nhiên trở lại phòng. Sau đó hỏi Lâm Nhiên xem có thứ gì khác bị hỏng nữa không, ông sẽ sửa. Lâm Nhiên thấy bố Đường đã đọc được ý của mình, vẫn mặt dày bảo bố Đường không cần quan tâm đến tiểu tiết. Bố Đường phát ra tiếng cười khinh bỉ. Lê Tưởng ban đầu muốn mời Đường Vi Vi đi dạo phố, nhưng Đường Vi Vi không có thời gian nên Lê Tưởng tự mình đến cửa hàng trang sức để xem trang sức. Cô tình cờ gặp người bạn trai cũ Châu Kỳ đang chọn nhẫn cùng người khác. Châu Kỳ coi thường Lê Tưởng vì cô đang độc thân khiến Lê Tưởng rất không phục. Cô nhanh chóng kéo Cận Tư Xuyên ra để làm lá chắn. Cô nói rằng anh là bạn trai của mình, khiến Cận Tư Xuyên rơi vào tình thế khó xử. Cận Tư Xuyên ban đầu muốn mở lời để nói Lê Tưởng đừng giỡn nữa. Lê Tưởng lo sợ bị phát hiện nhanh chóng tiến lên hôn Cận Tư Xuyên, đồng thời thì thầm nhờ anh giúp đỡ. Cận Tư Xuyên đồng tình cùng Lê Tưởng rời khỏi cửa hàng trang sức. Khi thấy Lê Tưởng chuẩn bị đi một mình sau khi chào tạm biệt, anh không nhịn được hỏi Lê Tưởng có phải thường vẫn hay một mình không. Lê Tưởng dù hơi ngạc nhiên nhưng vẫn trả lời rằng cô thực sự là một người độc thân. Cận Tư Xuyên nhìn theo bóng dáng của Lê Tưởng tự suy tư. Lâm Nhiên nhận được tin từ Đại Phi nói rằng có một màn trình diễn đèn ở công viên giải trí vào tối nay. Anh đặc biệt dẫn Đường Vi Vi đến chơi. Đường Vi Vi nhìn thấy chiếc đu quay cao tới mây và nghĩ đến việc mình chưa bao giờ có cơ hội ngồi lên đó nên đề xuất đi ngồi một vòng đu quay trước. Lâm Nhiên đồng ý một cách ngọt ngào và cả hai người cùng lên đu quay. Tối nay Đường Vi Vi rất vui mừng. Cô cảm thấy phong cảnh từ đu quay thật đẹp. Lâm Nhiên nhận ra sự lưu luyến trong ánh mắt của cô. Anh đề xuất sẽ đưa cô đến chơi lại sau khi triển lãm họa sĩ kết thúc. Vẻ vui mừng của Đường Vi Vi làm Lâm Nhiên rất xúc động. Anh không kìm lại được hôn Đường Vi Vi. Đường Vi Vi nói rằng cô đã ăn đường, nhưng Lâm Nhiên với lý do đang tham gia liệu pháp giảm dị ứng không chần chừ mà hôn lên. Đường Vi Vi đáp lại nụ hôn của Lâm Nhiên một cách ngượng ngùng. Sau khi có một cuộc hẹn lãng mạn, Lâm Nhiên và Đường Vi Vi trở về chung cư của họ. Lâm Nhiên không ngần ngại đề nghị một nụ hôn chúc ngủ ngon từ Đường Vi Vi. Đường Vi Vi đã có cảm tình với Lâm Nhiên, vì vậy cô ngần ngại bước lại hôn anh. Lâm Nhiên rất hạnh phúc vì đã đạt được điều mình mong đợi. Anh không nỡ chia xa Đường Vi Vi chút nào. Ngày hôm sau khi Đường Vi Vi thức dậy, cô thấy bố Đường đang mặc đồ sặc sỡ và tự sướng không ngừng. Khi biết rằng cha mình sẽ tham gia một sự kiện cộng đồng, Đường Vi Vi tự nguyện đi cùng, nhưng ông từ chối và đi một mình. Trong khi Lâm Nhiên đang học, anh liên tục gửi tin nhắn cho Đường Vi Vi. Đường Vi Vi không khỏi tự hỏi, mọi người đều rất bận rộn như vậy thì mình nên làm gì? Lâm Nhiên thấy Đường Vi Vi lang thang trong trường học suốt nửa ngày nên nhanh chóng ra khỏi lớp để tìm cô. Anh hỏi cô có phải không vui hay không. Khi biết Đường Vi Vi vẫn còn nghi ngờ bản thân vì những gì Đồng Chiết đã nói, Lâm Nhiên đưa Đường Vi Vi đi tới một nơi đặc biệt để làm phiền Đồng Chiết. Đồng Chiết hôm nay đi uống cà phê với bạn gái, nhưng lại tiết kiệm đến mức chỉ đặt một ly rồi tự mình uống nước lọc. Lâm Nhiên bảo Đường Vi Vi đứng ngoài nhìn. Anh tự mình đặt một ly đồ uống và ngồi cạnh Đồng Chiết.
giả vờ như Đồng Chiết là người đồng tính làm cho bạn gái của Đồng Chiết tức giận mắng anh ta là biến thái, thậm chí còn đổ đồ uống lên người Đồng Chiết. Sau khi thành công trong lần đầu tiên, Lâm Nhiên không buông tha cho Đồng Chiết, anh thậm chí còn mua một bó hoa tặng Đồng Chiết, tiếp tục tạo hình Đồng Chiết như là người đồng tính, khiến mọi người đều nhìn Đồng Chiết với ánh mắt lạ lùng. Lâm Nhiên cảnh báo Đồng Chiết không được làm phiền mình nữa, nếu không anh sẽ không để Đồng Chiết yên. Ở trường trưởng khoa vẫn chưa tan làm đã đặc biệt gọi Lâm Nhiên đến. Ông trả lại cho Lâm Nhiên một số bức tranh anh đã nộp trước đó. Ông yêu cầu anh vẽ thêm một số bức tranh có thể đại diện cho khả năng của mình, bởi vì danh dự của trường lần này phụ thuộc vào Lâm Nhiên. Để có thời gian hẹn hò với Đường Vi Vi, Lâm Nhiên không chỉ làm việc hết mình mà còn yêu cầu Quý Hàm, người đang mang đồ ăn đêm đến cho mình, chọn giúp một địa điểm hẹn hò để anh có thể đi cùng Đường Vi Vi. Điều này khiến Quý Hàm, người đang yêu anh, cảm thấy rất đau khổ. Lâm Nhiên hẹn Đường Vi Vi đến nhà ma hẹn hò. Đường Vi Vi từ đầu đã bày tỏ cảm giác hơi sợ hãi, nhưng Lâm Nhiên vẫn khăng khăng rằng không có gì đáng sợ và kéo Đường Vi Vi vào bên trong. Trong nhà ma, Đường Vi Vi bị các hình ảnh kinh dị làm cho sợ đến không chịu nổi. Cô liên tục kéo Lâm Nhiên hoặc trốn sau lưng anh hoặc trong vòng tay anh. Như vậy khiến Lâm Nhiên cảm thấy rất mãn nguyện. Sau khi cuối cùng cũng kết thúc chuyến đi nhà ma, Đường Vi Vi không kiềm chế được mà phải than phiền với Lê Tưởng. Nghe xong mô tả của Đường Vi Vi, Lê Tưởng cảm thấy Đường Vi Vi đang có một mối quan hệ tình cảm rất vui vẻ với em trai Lâm Nhiên. Cô không kiềm chế được muốn tìm một người yêu cho mình. Tuy nhiên Đường Vi Vi không cảm thấy mình vui vẻ. Cô thực sự không thể hiểu được những ý tưởng kỳ cục của Lâm Nhiên và Lê Tưởng. Lâm Nhiên lại gửi lời mời hẹn hò đến Đường Vi Vi. Cô lại đến công viên giải trí để hẹn hò. Lâm Nhiên nói là để chụp ảnh cho Đường Vi Vi và đưa cô đến cây lớn trong hồ bóng nhựa. Anh nhân cơ hội từ phía sau bắn vào mông Đường Vi Vi bằng súng đồ chơi. Đường Vi Vi bị hù dọa ngã xuống hồ bóng nhựa. Lâm Nhiên nhanh chóng lao vào và tình cờ ngã lên trên cô. Lâm Nhiên nhìn Đường Vi Vi có vẻ quyến rũ, không kiềm chế được nhắm mắt lại hôn cô. Đường Vi Vi thấy Lâm Nhiên đã bị câu dẫn thì cố ý dùng bóng nhựa để chặn miệng Lâm Nhiên. Phát hiện có gì đó không đúng, Lâm Nhiên mở mắt ra, chỉ thấy Đường Vi Vi tức giận đẩy anh ra và đứng dậy rời đi. Lâm Nhiên nhặt điện thoại mình đã rơi xuống, nhìn vào đoạn video đã ghi lại không nhịn được cười. Anh biết mình đã làm Đường Vi Vi tức giận nên đã đi hỏi ý kiến từ bạn thân của mình. Mặc dù người bạn này chưa từng yêu đương nhưng vẫn tư vấn cho Lâm Nhiên rất nhiệt tình. Trong tâm trạng hoảng loạn, Lâm Nhiên quyết định sẽ dùng vẻ đẹp trai của mình để giành lại Đường Vi Vi. Nhưng Đường Vi Vi dù Lâm Nhiên rủ cách mấy cũng không đồng ý, khiến Lâm Nhiên bế tắc. Cuối cùng Đường Vi Vi không thể cưỡng lại lời mời của Lâm Nhiên và cùng anh đến trung tâm trò chơi điện tử hẹn hò. Lâm Nhiên cố gắng thể hiện mình thật đẹp trai nhưng Đường Vi Vi chỉ cảm thấy những trò anh chơi rất chán chường. Cô không nhịn được mà buồn ngủ. Lâm Nhiên thấy mình không nhận được sự công nhận từ Đường Vi Vi, trong lòng có phần mơ hồ. Đường Vi Vi đề xuất muốn về nhà. Lâm Nhiên để có thể tiếp tục cuộc hẹn đã lấy ra một hộp kẹo để ăn như một cách đe dọa Đường Vi Vi. Đường Vi Vi đã giành lấy hộp kẹo trong tay Lâm Nhiên. Sau khi xác nhận quyết tâm hẹn hò của Lâm Nhiên, cô đã đưa anh đến một địa điểm để tạo một bất ngờ cho cuộc hẹn. Lâm Nhiên bị bịt mắt theo đếm ngược của Đường Vi Vi, mở bịt mắt ra, chỉ thấy Đường Vi Vi đã đóng cửa kính và thông qua điện thoại bảo anh hãy chăm sóc tốt chú chó đằng sau. Chỉ khi đó Lâm Nhiên mới phát hiện mình bị Đường Vi Vi nhốt vào nhà chó. Anh ngay lập tức leo lên ghế xin Đường Vi Vi tha mạng. Sau khi Lâm Nhiên nhận ra lỗi lầm của mình, Đường Vi Vi cuối cùng đã mở cửa cho anh. Cô lấy hết lông chó trên người anh và đe dọa nếu Lâm Nhiên còn làm linh tinh cô sẽ làm khung lông chó và treo nó trong nhà. Ngay sau đó Lâm Nhiên nhận được cuộc gọi từ chủ nhiệm khoa yêu cầu anh quay trở lại. Do đó anh đã nhanh chóng dùng tay tạo dáng trái tim hướng về phía Đường Vi Vi và rời đi. Đường Vi Vi một mình ở nhà rất chán chường nên đã gọi về một đống đồ ngọt để ăn. Lê Tưởng cuối cùng cũng đến. Thấy Đường Vi Vi vẫn đang ngủ, Lê Tưởng vội vàng kéo cô dậy để cùng mình tham gia một bữa tiệc tối. Lê Tưởng là người chủ trì nên khi đang đeo một dây chuyền cao cấp cho một ngôi sao nổi tiếng đã bị người ta gọi đi. Do đó cô đã để chiếc dây chuyền trị giá 3 triệu đồng trong phòng và đi theo người ta để xem đạo cụ. Đường Vi Vi biết được điều này lo lắng dây chuyền sẽ mất, nhưng Lê Tưởng cho rằng nơi này có camera giám sát khắp nơi nên không có gì phải sợ. Không lâu sau, ngôi sao nổi tiếng đó đã phản ứng mạnh mẽ bày tỏ dây chuyền của mình đã mất. Cô ta nghi ngờ chính là Lê Tưởng đã lấy. Lê Tưởng tất nhiên không muốn gánh trách nhiệm nên đã đề xuất xem lại camera giám sát, nhưng không may là hệ thống giám sát đã hỏng. Lê Tưởng không biết phải làm sao. Đường Vi Vi đã gọi Lê Tưởng sang một bên tư vấn cho cô cách xử lý. Cô yêu cầu Lê Tưởng tách mọi người ra và đặt câu hỏi cho từng người một, trong khi cô tự mình đứng ở bên lề và quan sát một cách lén lút. Sau vòng đầu tiên của việc đặt câu hỏi, Đường Vi Vi đã xác định được người đáng nghi ngờ. Để xác nhận đáp án cuối cùng, cô đã yêu cầu Lê Tưởng giả vờ tìm thấy dây chuyền. Kẻ trộm cuối cùng cũng đã lộ diện. Đường Vi Vi không muốn làm mất hình tượng của người đó. Vì vậy cô nói rằng Lê Tưởng đã quên mình đã đưa dây chuyền cho người trang điểm và yêu cầu kiểm tra túi của người trang điểm. Thấy mình đã bị phát hiện, người trang điểm đã nhanh chóng mở hộp trang điểm và cho biết dây chuyền đang ở trong đó. Hôm nay Quý Hàm đã giúp Lê Tưởng một việc lớn. Để cảm ơn sự giúp đỡ và bênh vực của Quý Hàm, Lê Tưởng đã mời mọi người cùng đi ăn đồ ngọt. Lâm Nhiên rất tự hào vì Đường Vi Vi đã sử dụng tâm lý học để giải quyết vụ mất dây chuyền. Nhưng anh không hài lòng khi Lê Tưởng đưa anh đến cửa hàng chỉ bán đồ ngọt, bởi vì không có thứ gì anh có thể ăn được. Quý Hàm nhận thấy điều này, nhanh chóng đưa ly nước chanh cho Lâm Nhiên vì nó không ngọt và Lâm Nhiên có thể uống. Lê Tưởng cười nhạo Lâm Nhiên vì có tâm tính như trẻ con và bảo Quý Hàm đừng để ý đến anh. Lâm Nhiên phát hiện Quý Hàm thực ra là một phú nhị đại. Anh cố ý trêu chọc cô vì làm anh em với mình mà lại giấu giếm việc này, như vậy rất chi là không đứng đắn. Lâm Nhiên tiếp tục đùa giỡn với Quý Hàm. Đường Vi Vi giải thích với Quý Hàm rằng cô đã nhận định, dựa trên cử chỉ và hình thể của mọi người, tất cả mọi người đều có biểu hiện tức giận, chỉ có Tiểu Trương là có phản ứng rụt rè.
Vì Tiểu Trương không có đào tạo đặc biệt, việc cô lộ diện là không tránh khỏi. Khi Lê Tưởng theo chỉ dẫn của Đường Vi Vi thông báo đã tìm thấy dây chuyền, Tiểu Trương lại nhìn lên túi trang điểm của mình mà không có phản ứng bất ngờ nào. Điều này cho Đường Vi Vi chắc chắn rằng kẻ trộm chính là cô. Sau khi biết được cách Đường Vi Vi xác định kẻ trộm Quý Hàm không muốn tiếp tục xem Lâm Nhiên và Đường Vi Vi tình tứ nên nhanh chóng xin phép về. Lê Tưởng đi tiễn Quý Hàm. Lâm Nhiên tận dụng cơ hội chỉ có mình và Đường Vi Vi đã cho Đường Vi Vi xem các bức tranh của mình. Tất cả các bức tranh đều là về Đường Vi Vi, chỉ có bức cuối cùng vẫn còn là bản nháp và anh không muốn cho Đường Vi Vi xem. Anh dự định sẽ hoàn thiện nó sau đó mới trình diễn. Lâm Nhiên đã cố ý tạo ra một hiệu ứng bầu trời đầy sao cho Đường Vi Vi. Anh khuyến khích cô thử một lần nữa. Kết quả đúng như mong đợi. Đường Vi Vi không thôi miên được Lâm Nhiên, thay vào đó cô lại chính là người ngủ quên. Lâm Nhiên hỏi Đường Vi Vi liệu có phải anh luôn theo đuổi cô gắt gao đến mức cô không thích hay không. Đường Vi Vi trả lời tôi thích Lâm Nhiên. Câu nói này giúp Lâm Nhiên giải tỏa được mối quan tâm mà anh đã giữ trong lòng suốt thời gian này. Sau đó anh đã đặt một nụ hôn đầy tình cảm lên môi của Đường Vi Vi. Ngày thứ hai, Đường Vi Vi thức dậy trong bữa sáng đầy tình yêu do Lâm Nhiên chuẩn bị. Tối qua Lâm Nhiên đã biết ý định của Đường Vi Vi qua lời nói của cô. Hôm nay anh nói chuyện một cách tự do thoải mái khiến Đường Vi Vi cảm thấy ngại ngùng. Lâm Nhiên hỏi Đường Vi Vi sau bao nhiêu ngày suy nghĩ đã quyết định làm gì. Đường Vi Vi ngần ngại nói rằng việc đó không liên quan gì đến ngành nghề của mình. Cô muốn mở một cửa hàng đồ ngọt để được bao quanh bởi sự ngọt ngào mỗi ngày. Lâm Nhiên đồng ý hỗ trợ hết mình. Anh chỉ muốn Đường Vi Vi hạnh phúc. Lê Tưởng vài ngày trước đã đặt bìa tạp chí nhưng đến hôm nay người ta vẫn chưa làm xong. Bà chủ giải thích rằng họ đang rất bận rộn. Nếu Lê Tưởng cần gấp thì phải thêm 60.000 tệ. Khi Lê Tưởng đến đặt cọc vài ngày trước, bà chủ không nói như vậy. Đây rõ ràng là không giữ lời. Điều khiến Lê Tưởng tức giận không thôi. Đường Vi Vi trả lại sách tâm lý học mà bố Đường đã chuẩn bị cho cô. Cô nói với bố Đường rằng cô muốn mở một cửa hàng đồ ngọt. Khi nghe điều này, bố Đường tức giận đứng lên. Ông nghi ngờ ý tưởng kinh doanh là do Lâm Nhiên dạy Đường Vi Vi. Ông còn nói rằng đã nói từ đầu là không nên lấy người trẻ tuổi. Lâm Nhiên thật sự không biết phải nói gì khi bị đổ lỗi oan ức như vậy. Nhưng ai bảo bố Đường là bố của Đường Vi Vi. Lâm Nhiên nào có dám cãi. Đường Vi Vi liên tục biện hộ cho Lâm Nhiên, nhưng không ngờ bố Đường đã tiết lộ chuyện Lâm Nhiên chơi đua xe khiến Đường Vi Vi rất tức giận. Lâm Nhiên đuổi theo Đường Vi Vi để xin lỗi, nhưng lần này Đường Vi Vi rõ ràng rất giận. Cô hoàn toàn không để tâm đến Lâm Nhiên. Khi cảm thấy bị Lâm Nhiên làm phiền, cô đề cập đến việc mẹ mình đã qua đời do tai nạn xe hơi. Lâm Nhiên thấy Đường Vi Vi buồn như vậy không thể nào không cúi đầu xuống. Anh cảm thấy trong lòng cũng rất khó chịu. Đường Vi Vi biết Lâm Nhiên đã luôn giấu cha mẹ và cô. Điều này cho thấy anh biết đua xe không phải là chuyện tốt. Lâm Nhiên chỉ giấu điều này vì Đường Vi Vi không thích, nhưng anh lại cho rằng mô tô là vô tội. Đường Vi Vi cố chấp cho rằng Lâm Nhiên chẳng bao giờ nghĩ đến tương lai và cũng không quan tâm đến cô. Nói rồi cô tức giận rời đi. Đây là lần đầu tiên Lâm Nhiên không biết phải nói gì. Anh ngồi trên ghế dài nhìn Đường Vi Vi đi xa. Lâm Nhiên vừa về đến ký túc xá. Bạn thân thấy tâm trạng anh không tốt, đoán rằng anh đã cãi nhau với bạn gái và có vài lời khuyên muốn chia sẻ. Lâm Nhiên ngang ngạnh nói rằng anh không xin lỗi phụ nữ bao giờ. Phụ nữ luôn là những sinh vật rắc rối như thế, nhưng cuối cùng lại muốn nghe lời khuyên từ bạn cùng phòng. Bạn cùng phòng thấy Lâm Nhiên như vậy cố ý bỏ mặc anh và đi tắm. Lâm Nhiên đứng dưới nhà của Đường Vi Vi, thấy cô xuất hiện bên cửa sổ, anh nhanh chóng nói lời xin lỗi. Đường Vi Vi bịt tai lại và kéo rèm cửa. Lâm Nhiên thấy cách này không hiệu quả liền đổi chiến lược. Anh đến cửa nhà Đường Vi Vi với một tấm biểu ngữ và một quả sầu riêng, quỳ gối xin lỗi. Khi Đường Vi Vi đi ngang qua, cô hoàn toàn không quan tâm, nhưng không ngờ đến khi cô quay lại đột nhiên chứng kiến Lâm Nhiên đã làm rơi tấm lót dưới đất. Đường Vi Vi càng thêm không muốn thấy Lâm Nhiên nữa. Lâm Nhiên thấy việc càng làm càng tồi, nhanh chóng sử dụng chiêu cuối cùng. Anh tự mình trở thành một món quà để xin lỗi Đường Vi Vi. Đường Vi Vi cũng nhận ra mình có xu hướng kiểm soát quá mạnh. Cô quyết định phải tôn trọng sự khác biệt của Lâm Nhiên. Hai người lại hòa hợp như cũ. Đường Vi Vi thức dậy vào buổi sáng sớm và phát hiện ra rằng bố Đường thậm chí không chuẩn bị bữa sáng cho cô. Đã vậy lại còn yêu cầu cô gọi Lâm Nhiên trở lại để tham gia kiểm tra thai 10 tuần. Đường Vi Vi biết rằng Lâm Nhiên gần đây đang chuẩn bị cho cuộc triển lãm tranh của mình. Cô cũng muốn mở một cửa hàng bánh ngọt. Vì vậy cô đã trải lòng với bố Đường rằng cô giả vờ mang thai. Tuy nhiên bố Đường hoàn toàn không tin. Đường Vi Vi không có cách nào khác ngoài việc gọi Lâm Nhiên trở lại. Lâm Nhiên lo lắng rằng anh không thể che giấu sự thật này. Anh nhanh chóng đến bên cạnh nhà vệ sinh nữ để mua nước tiểu của phụ nữ mang thai. Thế nhưng không may mẫu nước tiểu này có dấu hiệu của chu kỳ kinh nguyệt. Bố Đường cho rằng hai người không biết điều, ra lệnh cho Lâm Nhiên phải tránh xa Đường Vi Vi và đưa Đường Vi Vi đi mất. Lâm Nhiên thực sự bị oan, nhưng anh không thể giải thích, chỉ có thể chấp nhận trách nhiệm này. Mặc dù Lâm Nhiên rất yêu thích đua xe nhưng anh vẫn ghi nhớ lời của Đường Vi Vi. Anh đã nói rõ với những người ở đường đua rằng nếu không có việc gì thì anh sẽ không đến nữa. Các tay đua bị tin này làm cho choáng váng. Họ vội vàng đuổi theo Lâm Nhiên để hỏi anh sẽ đi đâu. Lâm Nhiên phóng khoáng ném găng tay của mình cho họ, biểu thị rằng anh đang đi tìm vợ. Mọi người ai cũng ngỡ ngàng. Bố Đường đã mệt mỏi vì phải canh chừng Đường Vi Vi. Đường Vi Vi đã lén lấy điện thoại để xem tin nhắn, phát hiện Lâm Nhiên đang đợi cô ở tầng dưới để hẹn hò. Cô nhanh chóng kêu bố Đường đi ngủ. Trước khi đi ngủ, bố Đường không quên khóa cửa khiến Đường Vi Vi không thể ra khỏi cửa chính. Lâm Nhiên đứng ở tầng dưới và đe dọa Đường Vi Vi bằng cách cầm kẹo trước mặt cô. Nếu cô không xuống gặp anh thì anh sẽ ăn hết chiếc kẹo đó. Đường Vi Vi nhanh chóng trèo qua cửa sổ để gặp Lâm Nhiên. Cả hai đều đồng ý đi ăn đồ ngọt. Lâm Nhiên đặt một suất ăn dành cho cặp đôi. Toàn bộ là đồ có đường khiến Đường Vi Vi không thể không trêu anh.
Kể từ sau sự việc liên quan đến việc kiểm tra thai, bố Đường chỉ quan tâm đến sức khỏe của con gái và không đề cập nhiều đến việc mở cửa hàng. Nhưng trong lòng Đường Vi Vi cảm thấy khá khó khăn. Trước đó vì việc thi vào chương trình tiến sĩ, cô đã cãi nhau với cha mình rất lâu. Mới hòa giải được không lâu lại tiếp tục cãi nhau vì việc mở cửa hàng. Đường Vi Vi cảm thấy rất tội lỗi trong lòng nhưng lại không muốn dễ dàng từ bỏ ý định mở cửa hàng bánh ngọt. Trong tình huống tiến thoái lưỡng nan, cô nhận được thông báo về tiền đặt cọc cho hợp đồng từ đại lý và quyết tâm mở cửa hàng bánh ngọt. Lâm Nhiên bày tỏ sẽ luôn ủng hộ Đường Vi Vi. Khi đưa Đường Vi Vi về nhà, anh cố gắng lưu lại ở nhà Đường Vi Vi bằng cách nằm nghiêng lên cửa sổ. Đường Vi Vi từ chối Lâm Nhiên. Không ngờ Lâm Nhiên khi rời đi lại vô tình gặp anh họ của Đường Vi Vi. Anh họ sau khi nhìn thấy tương tác của hai người trên cửa sổ mắng Lâm Nhiên một trận. Đường Vi Vi nhận ra là anh họ nhanh chóng xuống cầu cứu. Ngày hôm sau cả gia đình ngồi lại bàn về việc Đường Vi Vi mở cửa hàng bánh ngọt. Lâm Nhiên vì quá chú tâm nghe không nhận ra cả tách trà đã đổ ra ngoài. Anh bị bố Đường chỉ trích một hồi. Anh họ nhìn thấy Lâm Nhiên như vậy không thể không chê bai gu của Đường Vi Vi. Đường Vi Vi bày tỏ rằng cả Lâm Nhiên và cửa hàng bánh ngọt đều là sự lựa chọn của cô, không có gì để thương lượng. Câu trả lời khiến cả hai người đàn ông phải im lặng. Khi nhìn vào khuôn mặt không vui của mọi người, Đường Vi Vi thật sự không có hứng ăn cơm và lẻn vào nhà vệ sinh. Để ngăn Đường Vi Vi mở cửa hàng đồ ngọt, bố Đường đã âm thầm ngưng kích hoạt thẻ ngân hàng của cô. Mặc dù ông không nói gì, Đường Vi Vi không biết chuyện này. Sau khi so sánh giữa 3 cửa hàng, cô cuối cùng đã chọn một cửa hàng đã được đặt bởi người khác. Cửa hàng này không chỉ có giá cao hơn mà còn phải trả thêm tiền. Đúng vào thời điểm quan trọng này, thẻ ngân hàng của cô bất ngờ không hoạt động khiến Đường Vi Vi rất lo lắng. Cận Tư Xuyên liên tiếp gửi hoa cho Lê Tưởng trong vài ngày. Tất cả đều là loại hoa bách hợp mà Lê Tưởng bị dị ứng. Lê Tưởng không chịu được nữa gọi điện cho Cận Tư Xuyên. Không ngờ Cận Tư Xuyên lại bảo cô nếu không thích thì vứt đi. Lê Tưởng đáp trả lại Cận Tư Xuyên rằng ông chủ hàng ngày đem hoa đến cho cô, làm sao cô có thể vứt. Cận Tư Xuyên nghĩ rằng đây là một trò oan trái của Lê Tưởng. Lời nói này làm tổn thương Lê Tưởng. Cả hai người bắt đầu cãi nhau qua điện thoại. Vừa về nhà, Lâm Nhiên bị anh họ mắng một trận khi biết anh để Đường Vi Vi một mình ở cửa ngõ khu dân cư đến ngân hàng. Anh họ chỉ trích anh không đặt Đường Vi Vi, người đang mang bầu, vào trái tim mình. Anh họ hôm nay đến lớp dậy sớm để gửi điện thoại. Biết được Lâm Nhiên đã bỏ lớp từ lâu, bố Đường tức giận đuổi theo Lâm Nhiên đánh tan xác. Anh họ cũng không ngần ngại gây rối giúp bố Đường bắt Lâm Nhiên. Đường Vi Vi đến ngân hàng để kiểm tra, xác nhận rằng thẻ của cô đã bị khóa. Cô tức giận trở về nhà đối chất với bố Đường. Bố Đường không có chút áy náy nào, ngược lại khẳng định sẽ không cho Đường Vi Vi một xu. Ông kiên quyết không hỗ trợ việc mở cửa hàng của Đường Vi Vi. Đường Vi Vi cũng rất tức giận. Nếu bố Đường cho rằng cô không đủ độc lập, cô sẽ ra khỏi nhà ngay từ bây giờ để thực hiện sự độc lập thực sự. Lâm Nhiên trốn dưới góc tường nghe được những lời này, định bước ra để nói thay cho Đường Vi Vi. May mà anh họ đã kịp kéo anh lại, không cho anh xen vào chuyện giữa cha và con gái. Lâm Nhiên và Đường Vi Vi ngồi trên mái nhà nhìn sao. Đường Vi Vi không khỏi than thở về bầu trời sao rộng lớn. Muốn trở thành ngôi sao sáng nhất là khó khăn vô cùng. Lâm Nhiên cảm thấy chỉ cần làm một ngôi sao cố gắng phát sáng là đủ. Anh khuyên Đường Vi Vi đừng từ bỏ. Anh sẽ luôn ở bên cô, cùng cô nỗ lực. Khi Lâm Nhiên đang dọn hành lý của Đường Vi Vi, anh phát hiện giấy chứng nhận bằng sáng chế trong đó. Đường Vi Vi đang lo lắng về vấn đề tài chính. Nhìn thấy giấy chứng nhận bằng sáng chế, một ý tưởng bất chợt nảy lên trong đầu cô. Cô liên hệ với giáo viên để giúp chuyển nhượng bằng sáng chế, nhưng tiền thu được từ việc chuyển nhượng đó thậm chí không đủ để trả tiền thuê nhà cho một năm. Không còn cách nào khác, Đường Vi Vi đành từ bỏ cửa hàng đẹp mà cô từng mơ ước. Cô quyết định chọn lựa kém cỏi hơn. Điều không ngờ là người giới thiệu cửa hàng cho cô lần này lại là Đồng Chiết. Sau khi gặp nhau có vẻ như kẻ thù đã tình cờ gặp lại. Cửa hàng mà Đồng Chiết giới thiệu cho Đường Vi Vi không chỉ có vị trí kém, diện tích cũng nhỏ. Lâm Nhiên rất không hài lòng. Đồng Chiết đối chất với Lâm Nhiên. Anh nói rằng bạn có bao nhiêu tiền thì làm bấy nhiêu việc, đồng thời còn chế nhạo Đường Vi Vi một phen. Anh cho rằng dù có bằng cấp cao, cô vẫn không có công việc và phải tự mình tìm cách thuê cửa hàng khi không có tiền. Nghe những lời này, Lâm Nhiên rất buồn và quyết tâm phải giúp Đường Vi Vi. Lâm Nhiên muốn bán đi sân đua xe mà ông nội để lại để giúp Đường Vi Vi mở cửa hàng đồ ngọt. Cố Trinh giả vờ bị gãy chân gọi Cận Tư Xuyên đến. Cận Tư Xuyên muốn giảm giá xuống 1/3 nhưng Lâm Nhiên không đồng ý, vì vậy hai người đã đặt cược một trận đua. Người thắng có quyền quyết định. Cuối cùng Lâm Nhiên đã thắng cuộc. Vì vậy Cận Tư Xuyên đã mua lại sân đua xe của anh với giá gốc. Khi Lâm Nhiên có tiền, anh phấn khích thông báo tin tốt này cho Đường Vi Vi. Đường Vi Vi đã biết từ Lê Tưởng rằng Cận Tư Xuyên đã đồng ý đầu tư vào cửa hàng đồ ngọt của mình. Vì vậy cô đã từ chối tiền của Lâm Nhiên. Bên này bố Đường nhận được cuộc gọi từ bệnh viện. Biết được kết quả xét nghiệm nước tiểu lần trước đề xuất phải phá thai, ông vội vã đến nhà Lâm Nhiên mà không kịp đeo giày. Ông kéo Đường Vi Vi lên và đi ngay. Khi Đường Vi Vi biết được sự việc, cô đã thẳng thắn thừa nhận với cha mình rằng cô đã giả vờ mang bầu. Bố Đường tức giận đến mức muốn điên lên. Bố Đường gọi cả Lâm Nhiên và Đường Vi Vi về nhà. Ông bắt cả hai phải quỳ xuống để trừng phạt. Lâm Nhiên nhanh chóng chọn phải quỳ ở vị trí đau hơn, thừa nhận lỗi với bố Đường. Nhưng anh khẳng định tình cảm của mình đối với Đường Vi Vi hoàn toàn là thật lòng. Sự việc này xảy ra, sự thật đã được phơi bày. Lâm Nhiên lo sợ mình sẽ càng ngày càng xa cách Đường Vi Vi. Có lẽ trong tương lai hai người chỉ có thể là hàng xóm hoặc là anh em. Thế nên trong lòng anh rất lo lắng. Đường Vi Vi tháo chiếc vòng cổ của mình ra đặt vào tay Lâm Nhiên. Cô nói với anh rằng từ giờ phút này không còn lời nói dối, không còn sự lừa dối. Hãy bắt đầu yêu nhau một cách chân thành. Câu nói này khiến Lâm Nhiên bớt phần lo lắng. Cả hai dành ánh mắt đầy tình cảm cho nhau. Bố Đường đang trốn ở góc tường và nhìn thấy sự tương tác giữa Đường Vi Vi và Lâm Nhiên. Đang cảm thấy có chút xúc động thì lại thấy hai người hôn nhau.
Ông nhanh chóng chạy ra và đuổi Lâm Nhiên ra khỏi nhà. Lâm Nhiên bị đẩy ra ngoài cửa mà chân vẫn còn trần nên vội vàng nói rằng đôi giày của anh vẫn ở trong nhà. Bố Đường không nói thêm điều gì, ném đôi giày ra và khóa cửa lại. Lâm Nhiên biết rằng bố Đường đang không nỡ để Đường Vi Vi đi. Anh tựa vào bức tường, nhìn vào chiếc dây chuyền mà Đường Vi Vi đã tặng, trong lòng cảm thấy rất ngọt ngào. Cố Trinh vô cùng phấn khích khi trở về gặp Cận Tư Xuyên. Cố Trinh cảm thấy việc anh ký kết hợp đồng giống như sự trở về của một vị vua. Cậu nhóc quyết tâm trong tương lai sẽ học cách quản lý gia đình. Cuối cùng Lâm Nhiên đã cho anh trải nghiệm cảm giác sở hữu quyền lực. Đó thực sự là cảm giác tuyệt vời. Hôm nay khi Đường Vi Vi ra khỏi nhà, anh họ lo lắng vì cô không có tiền không có thẻ nên quyết định đi theo. Trên đường đi anh trở thành máy rút tiền dành cho Đường Vi Vi. Dù cô đang ở cửa hàng đồ lót hay ở cửa của nhà vệ sinh, anh vẫn theo sát. Đường Vi Vi không có cách nào đành phải đem theo cái đuôi này đi gặp Lê Tưởng. Trưởng khoa muốn Lâm Nhiên làm MC cho chương trình. Lâm Nhiên ban đầu không muốn nhận lời, nhưng khi biết tiệc sẽ có bánh ngọt anh đã đổi ý ngay lập tức. Anh nhờ trưởng khoa giành lấy đơn hàng này cho cửa hàng đồ ngọt của Đường Vi Vi rồi tự mình đi làm MC. Đường Vi Vi hôm nay vốn dĩ là đi ký hợp đồng, nhưng vì anh họ như cái đuôi nhỏ nên không thể làm gì. Cuối cùng Lê Tưởng đã tận dụng cơ hội ăn uống để đổ đồ uống lên người anh họ mới giúp Vi Vi thoát khỏi tầm mắt của anh họ. Khi anh họ ra ngoài phát hiện không chỉ Vi Vi đã biến mất mà còn nhận được đầu tư từ Cận Tư Xuyên, liền nhanh chóng quay lại báo cáo với bố Đường. Lâm Nhiên đang ở trong trường tập chương trình cho buổi tối thì tin nhắn cầu cứu của Đường Vi Vi đến. Hóa ra bố Đường muốn cản trở Đường Vi Vi mở cửa hàng đã khóa cửa lại khiến Đường Vi Vi không thể ra khỏi nhà. Khi Lâm Nhiên nhận được tin nhắn, anh ngay lập tức chạy về. Anh mang theo cái thang và tiếp tục áp dụng mánh khóe cũ giúp Đường Vi Vi leo xuống từ cửa sổ. Đường Vi Vi và Lâm Nhiên đến cửa hàng ngay lập tức bắt tay vào việc trang trí. Cận Tư Xuyên theo sau Lê Tưởng cả ngày mong muốn được hẹn hò với cô. Lê Tưởng cho rằng điều khiến Cận Tư Xuyên bị cuốn hút là con số chứ không phải cô. Cô nhanh chóng tìm một người khác để hẹn gặp vào buổi tối và từ chối lời tỏ tình của Cận Tư Xuyên. Lâm Nhiên rất mong muốn được sự công nhận từ Đường Vi Vi về các tác phẩm hội họa của mình. Do đó anh đã mời Đường Vi Vi đến tham quan triển lãm tranh. Quý Hàm đang tình cờ giúp đỡ ở triển lãm và đã giới thiệu các tác phẩm của Lâm Nhiên cho Đường Vi Vi. Lời nói của cô đầy lời khen ngợi. Khi Đường Vi Vi đi đến nhà vệ sinh, các chàng trai bên cạnh thấy Lâm Nhiên có sức hút với phụ nữ rất lớn, họ không thể không phát ngôn chế nhạo Lâm Nhiên. Họ còn đụng đến Đường Vi Vi và Quý Hàm. Quý Hàm thấy người đó quá quát, đơn giản đã tát anh ta một cái, cuối cùng đã gây ra một sự cố đánh nhau. Lâm Nhiên đã mua một bộ quần áo tặng Đường Vi Vi, anh muốn cô mặc nó trong ngày khai trương. Đường Vi Vi cảm ơn và rất vui vẻ đem quần áo về nhà. Ngày khai trương, mọi người nghe tin có cửa hàng đồ ngọt mới mở đều đổ về xem sôi nổi. Đồng Chiết cũng trong đám đông. Anh ta phát hiện Lâm Nhiên bị thương ở tay khi bắn pháo. Nhân lúc Đường Vi Vi đưa Lâm Nhiên đi khám, anh ta đã gọi điện phàn nàn về cửa hàng của họ. Tại bệnh viện, bác sĩ sau khi kiểm tra tay của Lâm Nhiên cho biết chỉ cần băng bó vài ngày là không sao. Bác sĩ nhắc nhở người nhà phải cẩn thận không để nước bẩn vào vết thương. Đường Vi Vi nhận ra mình trông có vẻ nhiều tuổi hơn Lâm Nhiên, nhìn cô giống như là người nhà của anh. Đường Vi Vi không khỏi cảm thấy hơi thất vọng. Lâm Nhiên nghe xong lời của bác sĩ hơi tức giận. Anh nhanh chóng khẳng định rằng Đường Vi Vi là bạn gái của mình và kéo tay cô ra khỏi bệnh viện. Trong cửa hàng đang rất bận rộn, anh họ không giúp đỡ mà còn ngồi chơi game khiến Lê Tưởng rất không hài lòng. Cận Tư Xuyên nhìn thấy Lê Tưởng như vậy thì thấy cô rất thẳng thắn và có khả năng, ngay lập tức tăng thêm 50 điểm cho cô. Cận Tư Xuyên có vẻ không hiểu, rõ ràng điểm của B không cao bằng A nhưng anh vẫn thấy Lê Tưởng rất dễ thương. Do vụ có người bị thương trong ngày khai trương đã lan truyền khắp nơi nên cửa hàng của Đường Vi Vi trở nên khá vắng khách. Thậm chí dù có người đến mua đồ họ cũng sẽ nhanh chóng được nhắc nhở và rời đi. Tuy nhiên vì cửa hàng đã mở, Đường Vi Vi vẫn kiên nhẫn ngồi trong cửa hàng mặc dù không có nhiều khách hàng. Lâm Nhiên đang ở nhà chữa lành vết thương ở tay, cảm thấy bị lơ là, anh đến cửa hàng để tìm Đường Vi Vi xin một cái hôn. Đường Vi Vi lo sợ bị người khác nhìn thấy nên đã từ chối Lâm Nhiên, nhưng cô đã hứa sẽ về sớm để dành thời gian cho anh. Lâm Nhiên biết Đường Vi Vi gần đây không vui nên đặc biệt đưa cô đi dạo. Anh khuyên cô nên nói ra những điều không vui, nó sẽ giúp giảm bớt nỗi buồn. Lâm Nhiên rất chăm chỉ trong việc an ủi Đường Vi Vi, nhưng tiếc là Đường Vi Vi không được an ủi. Lâm Nhiên nghiêm túc yêu cầu Đường Vi Vi không xem mình như một người em trai và phải học cách trở thành người yêu của mình. Đường Vi Vi cũng nhận thức được vấn đề này và tỏ ý sẽ cố gắng. Sau đó cô chủ động hôn anh một cái. Lâm Nhiên mơ thấy mình và Đường Vi Vi đã kết hôn và có con. Anh ngay lập tức tỉnh dậy trong sự hạnh phúc. Lâm Nhiên không muốn nợ bất cứ phụ nữ nào ngoại trừ Đường Vi Vi. Do đó anh đặc biệt tìm đến Cận Tư Xuyên, muốn mua một suất đổi trường từ tay anh ta. Cận Tư Xuyên ban đầu không muốn làm việc này, nhưng khi anh biết Quý Hàm là người có tài năng thực sự, anh đã thay đổi quan điểm. Cận Tư Xuyên đề xuất Lâm Nhiên thu thập thông tin về Lê Tưởng để đổi lại. Cửa hàng đồ ngọt của Đường Vi Vi đang gặp khó khăn trong việc kinh doanh. Ngay cả khi Đường Vi Vi đã phát triển sản phẩm mới, Cận Tư Xuyên với tinh thần thực tế khuyến nghị Đường Vi Vi nên chuyển cửa hàng để giảm thiểu thiệt hại. Đường Vi Vi vẫn muốn cố gắng một lần nữa nên cô đã đưa Cận Tư Xuyên đi khảo sát thị trường xung quanh. Lâm Nhiên lén theo sau họ. Nghe một phụ nữ khen ngợi Đường Vi Vi và Cận Tư Xuyên rất hợp nhau, anh không kiềm chế được đã ghen. Khi Lâm Nhiên trở về ký túc xá, anh hỏi bạn cùng phòng về ý nghĩa của từ không hợp nhau. Sau khi so sánh từng điểm giữa mình và Đường Vi Vi, anh phát hiện có quá nhiều điểm khác biệt giữa họ. Anh không thể không lo lắng về mối quan hệ của họ. Lâm Nhiên muốn dành thời gian để phát triển tình cảm với Đường Vi Vi. Vì vậy anh đã mời cô đi xem phim. Tuy nhiên Đường Vi Vi đang rất bận rộn vì cửa hàng của mình nên đã từ chối Lâm Nhiên. Để chứng minh anh có điểm chung với Đường Vi Vi, Lâm Nhiên đã cố ý mua đồ ngọt mang về nhà ăn. Thế nhưng anh lại bị dị ứng.
May mắn thay Đường Vi Vi đã kịp quay về và xử lý tình hình dị ứng cho Lâm Nhiên. Lâm Nhiên đề xuất muốn chuyển về sống chung với Đường Vi Vi. Quý Hàm và Như Nguyệt đã chuẩn bị sẵn những chiếc váy xinh xắn cho ngày kỷ niệm trường. Quý Hàm đoán rằng Như Nguyệt mặc chiếc váy đẹp như vậy chính là để người mình thích có thể thấy. Quý Hàm khuyên Như Nguyệt nên tận dụng dịp trước khi tốt nghiệp để tỏ tình. Đường Vi Vi nhận được lời mời từ Lâm Nhiên. Bữa tiệc sẽ bắt đầu vào lúc 9 giờ 30 phút tối. Đồng Chiết đến tìm phiền phức với Đường Vi Vi và cứ ngồi mãi trong cửa hàng. Đường Vi Vi không còn cách nào khác đã phải đi tố cáo với quản lý bất động sản. Cô cảnh báo Đồng Chiết rằng nếu có chuyện gì xảy ra họ sẽ gặp nhau tại tòa án vào ngày thứ Hai. Đường Vi Vi vội vã đi xem chương trình của Lâm Nhiên. Vì đi vội quá đã quên điện thoại trong cửa hàng. Lâm Nhiên gọi điện cho Đường Vi Vi nhưng không ai bắt máy. Bữa tiệc sắp bắt đầu nhưng Lâm Nhiên vẫn chưa liên hệ được với Đường Vi Vi. Anh không khỏi cảm thấy hụt hẫng. Nhưng Nguyệt tận dụng cơ hội khi Lâm Nhiên đến đã tỏ tình với anh. Các bạn học trong lớp nghe thấy tin tức này đều rất ngạc nhiên. Quý Hàm nhanh chóng đứng lên giải cứu cho Như Nguyệt. Cô nói rằng Như Nguyệt chỉ đang chơi thật hay thách mà thôi. Quý Hàm gửi dấu mắt cho Lâm Nhiên đề nghị anh đổi chỗ để nói chuyện. Đường Vi Vi cố gắng đi nhanh chóng. Dù đường phố bị tắc nghẽn nhưng cô vẫn kịp đến xem màn trình diễn của Lâm Nhiên. Lâm Nhiên và Quý Hàm thể hiện một bài hát tình ca đôi, ngọt ngào đến nỗi khiến những cô gái xem chương trình phải ghen tị. Khán giả khen ngợi họ như là một đôi tình nhân trong truyền thuyết. Lâm Nhiên không để ý đến sự hiện diện của Đường Vi Vi trong khán đài ôm Quý Hàm cùng chiếc váy bị hỏng xuống sân khấu. Đường Vi Vi nghe thấy tiếng đồn xung quanh, mọi người đều muốn nghe Quý Hàm và Lâm Nhiên công khai mối quan hệ tình cảm của mình. Trong lòng Đường Vi Vi cảm thấy khá khó chịu. Cô lợi dụng lúc không ai để ý lén lút rời đi. Sau khi dạo một vòng trên bãi biển để giải tỏa tâm hồn, Đường Vi Vi quay lại cửa hàng của mình nhưng không ngờ lại bị khóa. Khi Đường Vi Vi đang thắc mắc, một phụ nữ bên cạnh chạy đến thông báo, vì một khách hàng vừa rời khỏi cửa hàng của cô bị xe đâm nên cửa hàng đã bị cảnh sát khóa lại. Đường Vi Vi nghe tin này vội vàng kiểm tra camera giám sát. Quý Hàm biết được rằng Lâm Nhiên có vẻ như đã thấy Đường Vi Vi trong khán đài, nhưng Đường Vi Vi lại không đến tìm anh và cũng không nghe điện thoại. Quý Hàm đoán rằng Đường Vi Vi có lẽ đã ghen. Lâm Nhiên không ngờ Đường Vi Vi lại ghen tị vì mình. Anh không khỏi phấn khích. Vì vụ tai nạn khách hàng bị thương chưa được xác định rõ ràng nên cửa hàng của Đường Vi Vi sẽ phải tạm nghỉ hoạt động. Lâm Nhiên nghĩ đến việc Đường Vi Vi có thể đã ghen, vội vàng gửi tin nhắn thoại cho Đường Vi Vi khi không có ai xung quanh. Anh muốn dùng cơ hội này để đề xuất Đường Vi Vi nên cưới anh. Lâm Nhiên muốn làm lành với Đường Vi Vi, hy vọng được sự tha thứ từ cô. Tuy nhiên Đường Vi Vi vẫn còn ghen, không cần suy nghĩ đã đuổi Lâm Nhiên đi. Lâm Nhiên không dám ở lại lâu nữa. Anh chỉ có thể thông qua cửa kính để Đường Vi Vi biết rằng sẽ có điều bất ngờ khi gặp nhau vào ngày mai. Lâm Nhiên đã đặt một chiếc nhẫn cho Đường Vi Vi, nhưng vì Cố Trinh không kiềm chế được và đã thử đeo nhẫn, hậu quả là nhẫn lại không thể cởi ra. Khi hai người đang cố gắng để cởi nhẫn, Quý Hàm chợt đi ngang qua và nhìn thấy. Cô ngay lập tức đảm nhận trách nhiệm và yêu cầu mọi người ngừng kéo lẫn nhau. Vừa giải quyết xong chuyện nhẫn, Quý Hàm nhận được cuộc điện thoại báo rằng em gái của mình đã mất tích. Cô cảm thấy rất lo lắng cho em gái mình. Lâm Nhiên nhanh chóng lái xe máy đưa Quý Hàm đi tìm người và do cứu người mà bị thương. Khi Quý Hàm đang đồng hành cùng Lâm Nhiên để đi khám vết thương, Đường Vi Vi đúng lúc đứng phía sau và nhìn thấy cảnh này. Trong lòng cô rất không vui, không chào không hỏi mà rời đi. Mẹ của Quý Hàm muốn tổ chức một bữa tiệc để cảm ơn Lâm Nhiên nhưng Lâm Nhiên từ chối. Anh gọi điện thoại cho Đường Vi Vi nhưng không ai nghe máy. Lâm Nhiên cảm thấy ngực nghẹt, anh có cảm giác như có chuyện gì sắp xảy ra. Lâm Nhiên giải thích với Đường Vi Vi rằng hôm đó anh đã té khỏi giường và bị bong chân, vì vậy anh không thể đến cuộc hẹn. Đường Vi Vi, người đã biết sự thật từ trước nên đã đề xuất chia tay với Lâm Nhiên. Lâm Nhiên vội vàng ra khỏi nhà để tìm Đường Vi Vi và muốn nói rõ mọi chuyện. Anh hy vọng Đường Vi Vi sẽ chỉ ra lỗi lầm của anh và anh sẽ sửa sai. Đường Vi Vi cố gắng chịu đựng lời đồn đại rằng cô và Lâm Nhiên không hợp nhau, cố gắng làm cho bản thân mình trở nên tốt hơn, muốn mọi người quên đi khoảng cách tuổi tác giữa họ. Nhưng tất cả những nỗ lực đó đều không mang lại hiệu quả. Đường Vi Vi đã mệt mỏi, cô không muốn chịu đựng những điều này nữa, cũng không muốn mình bị mắc kẹt trong câu chuyện cổ tích mà Lâm Nhiên dệt ra. Cô quyết định rời đi mà không quan tâm đến việc Lâm Nhiên cầu xin. Lâm Nhiên rất đau đớn, anh ngồi một mình trên một chiếc ghế dài bên bãi biển. Khi Đường Vi Vi về nhà, cô cũng rất buồn. Cô tự mình khóa mình trong phòng tắm, không ngừng xả nước vào người. Mỗi khi Đường Vi Vi nghĩ về những khoảnh khắc giữa Lâm Nhiên và Quý Hàm, cũng như ánh mắt của mọi người đánh giá họ như một cặp đôi hoàn hảo, tất cả đều làm cho Đường Vi Vi cảm thấy rất đau đớn. Điều Đường Vi Vi quan tâm nhất là Lâm Nhiên đã lừa dối cô. Mưa rơi từ bầu trời, Lâm Nhiên đứng như một bức tượng gỗ dưới trời mưa nhìn vào cửa sổ phòng Đường Vi Vi, hy vọng cô sẽ ra ngoài và nhìn thấy anh. Tuy nhiên Đường Vi Vi đã không nhìn ra ngoài cả đêm. Cận Tư Xuyên muốn theo đuổi Lê Tưởng đã đặc biệt yêu cầu mọi người trong công ty tạo ra một chiến dịch quảng cáo để tán tỉnh cô. Nhìn vào những kế hoạch đa dạng, Cận Tư Xuyên không khỏi tức giận. Hóa ra hôm nay khi anh gửi tin nhắn cho Lê Tưởng, anh phát hiện mình không thể gửi được nữa bởi Lê Tưởng đã chặn anh. Chuyện này khiến cho những kế hoạch này trở nên vô ích. Cận Tư Xuyên suy nghĩ mãi, cuối cùng đã nảy ra một ý tưởng gián tiếp để giải quyết vấn đề. Vì vậy anh đã gửi tin nhắn cho Đường Vi Vi xin sự giúp đỡ từ cô. Bố Đường và Từ Kiến kể từ khi biết Đường Vi Vi và Lâm Nhiên đã chia tay đã biết tâm trạng của Đường Vi Vi không tốt. Họ không chỉ chuẩn bị cẩn thận bữa sáng, hai người còn cùng nhau đến cửa hàng tráng miệng của Đường Vi Vi lau dọn, để khi Đường Vi Vi đến cô có thể mở cửa hàng ngay. Đường Vi Vi cảm nhận được tình cảm gia đình, không kìm được cảm xúc rơi nước mắt. Kể từ khi chia tay Đường Vi Vi, tâm trạng của Lâm Nhiên rất không ổn định. Mỗi khi nghĩ đến những gì Đường Vi Vi nói khi chia tay, anh vô cùng tức giận. Lâm Nhiên không kiềm chế được đã ném cây cọ mình đang cầm. Lâm Nhiên nhìn vào hình của Đường Vi Vi trên điện thoại và thầm nói,
Việc chia tay một phía không gọi là chia tay, trừ khi mất vợ hoặc chồng. Nếu không Đường Vi Vi đừng mong muốn chia tay với anh. Lâm Nhiên kể cho Cố Trinh và Quý Hàm về việc bị chia tay và vô ý đã uống quá chén. Trong tình trạng say, Lâm Nhiên đã leo lên cửa sổ của Đường Vi Vi. Anh không kiềm lại được đã hôn cô. Đường Vi Vi thức giấc và muốn đuổi Lâm Nhiên đi, nhưng Lâm Nhiên trong tình trạng say đã bày tỏ tình cảm của mình. Anh mong Đường Vi Vi hãy coi anh như em trai nếu không muốn làm bạn trai, bởi anh thật sự không muốn chia tay với Đường Vi Vi. Đường Vi Vi nhìn Lâm Nhiên say rượu vẫn luôn nghĩ đến mình mà đã mềm lòng. Vì vậy cô đã mang nước cho Lâm Nhiên uống. Sau khi Lâm Nhiên uống nước, anh bắt đầu có phản ứng dị ứng. Lúc này Đường Vi Vi mới nhớ ra rằng nước mà Lâm Nhiên uống chứa đường. Cô nhanh chóng cùng bố Đường đưa Lâm Nhiên vào bệnh viện để cấp cứu. Sau khi phẫu thuật, Lâm Nhiên đã có dấu hiệu phục hồi sức khỏe bình thường, nhưng anh vẫn cần được theo dõi trong phòng chăm sóc tích cực một đêm. Đường Vi Vi nhìn Lâm Nhiên nằm trên giường bệnh, cô cảm thấy rất tự trách nên đã thức trắng đêm bên ngoài phòng chăm sóc Lâm Nhiên. Sau khi Lâm Nhiên được chuyển vào phòng bệnh thường đã có nhiều người đến thăm, nhưng Lâm Nhiên vẫn chưa tỉnh lại. Đường Vi Vi vẫn kiên nhẫn canh chừng bên anh. Cố Trinh khuyên Đường Vi Vi cũng nên nghỉ ngơi để không làm mình quá mệt mỏi. Khi Đường Vi Vi đang ăn sáng ở nhà, cô nghe cha mình nói rằng cha mẹ của Lâm Nhiên muốn đưa anh đi nước ngoài điều trị, thậm chí họ đã đặt viện sẵn. Đường Vi Vi lo lắng rằng cô sẽ không gặp lại Lâm Nhiên, nhưng sau đó nghe cha cô nói muốn cô đi chăm sóc Lâm Nhiên và nhắc nhở cô phải chăm sóc sức khỏe của mình. Lúc này Đường Vi Vi mới an tâm bắt đầu ăn. Quý Hàm đến bệnh viện thăm Lâm Nhiên. Từ Kiến vừa có việc nên đã nhờ Quý Hàm chăm sóc Lâm Nhiên một lúc. Hôm nay khi Đường Vi Vi mở cửa hàng vì lo lắng cho Lâm Nhiên nên cô lơ đãng, không chỉ làm sai bánh mà còn làm đổ sô cô la. Đường Vi Vi muốn thay bánh mới cho khách nhưng lại làm rơi đĩa. Khách hàng thấy tình trạng của Đường Vi Vi không ổn nên nhanh chóng rời đi. Lê Tưởng biết rằng tâm trạng của Đường Vi Vi không tốt nên nhanh chóng đến an ủi cô và giúp cô dọn dẹp cửa hàng. Đường Vi Vi rất lo lắng cho tình trạng sức khỏe của Lâm Nhiên. Cầm lấy cốc nước mà Lê Tưởng lấy cho mình, nước mắt cô không kìm được trào ra. Từ Kiến gọi điện cho Đường Vi Vi báo tin rằng tình trạng của Lâm Nhiên đã khá hơn và bảo cô không cần lo lắng. Đường Vi Vi lập tức thu dọn cùng Lê Tưởng đến bệnh viện thăm Lâm Nhiên. Nhưng khi cô đến cửa phòng bệnh, cô thấy Quý Hàm đang dịu dàng lau tay cho Lâm Nhiên. Vì vậy Đường Vi Vi đã kéo Lê Tưởng rời khỏi đó. Sau khi Quý Hàm làm xong, cô gặp Đường Vi Vi ở hành lang và muốn giải thích, nhưng Đường Vi Vi đã có những suy nghĩ tiền định và không cho Quý Hàm cơ hội giải thích. Đường Vi Vi chỉ bảo cô trở về nghỉ ngơi trước. Lê Tưởng không muốn Đường Vi Vi cảm thấy đau khổ như vậy nên hỏi cô về tình cảm dành cho Lâm Nhiên. Đường Vi Vi nghĩ rằng Lâm Nhiên có nhiều lựa chọn hơn và cô không nên kéo Lâm Nhiên lại. Đường Vi Vi sợ rằng khi cô già đi trước, Lâm Nhiên sẽ trách cứ cô vì không ngăn chặn mối quan hệ của họ khi còn trẻ. Đường Vi Vi bảo Lê Tưởng đi trước. Cô ở lại một mình ở bệnh viện và không thể kiềm chế nước mắt. Khi Lâm Nhiên tỉnh lại, anh biết mình sẽ phải đi nước ngoài để điều trị. Anh nghĩ rằng đó là ý của Đường Vi Vi muốn đẩy anh ra khỏi đời cô. Anh liên tục hỏi Đường Vi Vi rằng liệu cô có đi cùng anh ra nước ngoài hay không. Đường Vi Vi đấu tranh và không trả lời câu hỏi của Lâm Nhiên. Lâm Nhiên nói rằng nếu lần này anh ra đi anh sẽ không trở lại nữa. Đường Vi Vi nghĩ rằng điều này cũng tốt. Cô quay lưng và đi ra để lại Lâm Nhiên một mình. Theo thói quen cũ, Lâm Nhiên nhìn lên từ dưới tòa nhà của Đường Vi Vi nhưng Đường Vi Vi cố tình tránh mặt. Lâm Nhiên nghĩ rằng Đường Vi Vi không muốn gặp anh nên anh kéo vali của mình và ra đi. Đường Vi Vi đến sân bay để tiễn anh ra đi. Lê Tưởng muốn hỏi Đường Vi Vi có phải cô sẽ hối tiếc không, nhưng Đường Vi Vi nghĩ nếu tiếp tục quan hệ này là sai lầm thì nên làm như lời Cận Tư Xuyên nói, chấm dứt mối quan hệ này ngay lập tức. Đường Vi Vi tin rằng thời gian sẽ chữa lành mọi thứ. Sau khi Lâm Nhiên rời đi, Đường Vi Vi mở cửa hàng như bình thường nhưng tâm trạng của cô đã thay đổi. Trong bệnh viện, tình trạng sức khỏe của Lâm Nhiên đột nhiên trở nên nghiêm trọng. Các bác sĩ vội vàng cứu chữa anh. Dường như Đường Vi Vi cảm nhận được nỗi đau của Lâm Nhiên. Cô lập tức liên hệ với Lâm Nhiên, nhưng dù làm thế nào đi nữa cũng không gọi được. Đường Vi Vi quyết định mua vé máy bay đến Mỹ ngay lập tức. Đường Vi Vi trong tâm trạng u sầu đã vô tình làm hỏng chiếc bánh kem khiến người khác thấy cô rất buồn bã. Nhân viên cửa hàng nghĩ rằng sự u sầu cũng là một trạng thái tâm trạng. Vì vậy Đường Vi Vi đã đặt tên cho nó là bầu trời âm u. Điều không ngờ là bầu trời âm u đã được phản hồi rất tốt trên thị trường. Cửa hàng bánh ngọt đã thay đổi hoàn toàn so với trước kia. Lượng khách bỗng tăng đột biến. Cận Tư Xuyên theo đuổi Lê Tưởng đã 3 tháng liên tiếp. Thấy Cận Tư Xuyên nhiệt tình như vậy, Lê Tưởng đồng ý đi ăn cùng anh. Trong 3 tháng qua, Cận Tư Xuyên dẫn Lê Tưởng đi ăn khắp thành phố khiến Lê Tưởng tăng thêm 8 cân. Lê Tưởng hỏi Cận Tư Xuyên ngoài ăn uống ra còn có hoạt động gì khác không. Cận Tư Xuyên đề xuất việc bơi lội và chơi golf. Lê Tưởng bày tỏ rằng cô có thể tăng thêm 2 cân nên vẫn quyết định tiếp tục đi ăn. Ngày hôm đó Lê Tưởng đưa mọi người đến cửa hàng bánh ngọt để chụp tạp chí. Nhìn những cặp đôi trước mặt, Đường Vi Vi cảm thấy rất không vui. Gần đây Quý Hàm thường đến cửa hàng để tìm Đường Vi Vi vì muốn tháo gỡ khúc mắc trong lòng cô. Mặc dù trong lòng Đường Vi Vi luôn nghĩ về Lâm Nhiên nhưng miệng cô lại không chịu thừa nhận. Đường Vi Vi khẳng định mình và Lâm Nhiên đã là quá khứ. Đường Vi Vi không thể chịu nổi không khí ngọt ngào trong cửa hàng, vì thế cô đứng dậy muốn rời đi trước. Nhưng vừa ra khỏi cửa cô đã gặp Lâm Nhiên vừa xuống máy bay. Lâm Nhiên không thể từ bỏ tình cảm dành cho Đường Vi Vi nên anh đã trở về để tìm cô. Đường Vi Vi không biết phải đối mặt với Lâm Nhiên như thế nào. Lâm Nhiên biết trong lòng Đường Vi Vi đang lo lắng điều gì. Anh chân thành xin lỗi vì lúc đó chỉ nghĩ đến cảm xúc của mình mà không hề suy nghĩ từ góc độ của Đường Vi Vi. Lâm Nhiên thực sự rất yêu Đường Vi Vi. Thật ra anh đã yêu cô từ lâu. Anh xin cô đừng đẩy anh ra nữa. Đường Vi Vi và Lâm Nhiên làm lành và họ đã hôn nhau trên một cây cầu dành cho người đi bộ. Lần này trở về, Lâm Nhiên phát hiện mọi thứ đã thay đổi nhưng lại có cảm giác như không có gì đổi thay. Lâm Nhiên cảm thấy hơi thất vọng khi Đường Vi Vi không lưu luyến anh.
Đường Vi Vi nói thẳng với anh rằng cô sắp tròn 30 tuổi và cô quan tâm hơn đến cuộc sống thực tế. Khi biết Đường Vi Vi muốn có cảm giác an toàn, Lâm Nhiên ngay lập tức ký hợp đồng với Cố Trinh để tái thiết kế bãi đỗ xe. Phương án mà công ty quảng cáo Cố Trinh thuê không làm Lâm Nhiên hài lòng. Anh đơn giản và rõ ràng yêu cầu họ phải hướng đến mục tiêu chiến thắng. Quyết định này khiến Cố Trinh nhìn nhận lại về Lâm Nhiên. Cố Trinh biết Cận Tư Xuyên theo đuổi Lê Tưởng từ lâu mà vẫn chưa thành công, không khỏi lo lắng cho anh. Cố Trinh cố ý ám chỉ qua một bộ phim truyền hình rằng Cận Tư Xuyên rất nhút nhát khi tán tỉnh cô gái mình yêu, theo đuổi cô ấy suốt thời gian dài mà chỉ biết mời cô ấy đi ăn. Nghe điều này, Cận Tư Xuyên ngay lập tức nóng lòng. Từ Cố Trinh, Cận Tư Xuyên biết rằng khi theo đuổi một cô gái không chỉ cần dũng cảm mà còn phải trực tiếp quyết định hành động ngay lập tức. Cận Tư Xuyên tận dụng cơ hội khi thang máy gặp trục trặc ôm chặt Lê Tưởng trong sự hoảng loạn của cô. Khi Lê Tưởng lấy lại bình tĩnh, cô nhanh chóng yêu cầu Cận Tư Xuyên buông tay. Cận Tư Xuyên lấy hết dũng khí để tỏ tình với Lê Tưởng. Anh hỏi cô về quyết định của mình. Lê Tưởng đồng ý rằng sau khi họ ra khỏi đây cô sẽ ở bên Cận Tư Xuyên. Ngay sau đó lỗi thang máy dường như tự giải quyết và Cận Tư Xuyên rất vui mừng. Lâm Nhiên hẹn Đường Vi Vi gặp nhau vào ngày mai và mang theo sổ hộ khẩu. Anh có một bất ngờ dành cho Đường Vi Vi. Lâm Nhiên biết rằng hôn nhân có thể mang lại cho Đường Vi Vi cảm giác an toàn. Thế nên anh đã nhanh chóng đặt việc này lên kế hoạch và sớm nhận giấy kết hôn với Đường Vi Vi. Trong lòng Đường Vi Vi rất hạnh phúc nhưng trên miệng cô lại cố ý trêu chọc Lâm Nhiên. Không biết nên gọi anh là em trai hay cái gì đây. Đường Vi Vi chưa kịp nói hết thì đã cười trước và chủ động hôn Lâm Nhiên. Lâm Nhiên cũng rất vui mừng. Cuối cùng anh đã cưới được Đường Vi Vi. Hai người như những đứa trẻ đùa nghịch với nhau. Lâm Nhiên dẫn Đường Vi Vi đến phòng vẽ của mình. Tất cả những hình ảnh liên quan đến Đường Vi Vi anh đều lưu lại trên bức tranh. Đường Vi Vi rất cảm động. Không ngờ sau khi biết cô thiếu cảm giác an toàn, Lâm Nhiên đã làm nhiều điều như vậy cho cô. Tình cảm của họ sâu đậm đến nỗi họ không thể không ôm nhau. Lâm Nhiên đề xuất tổ chức đám cưới và hỏi về sở thích của Đường Vi Vi. Đường Vi Vi lo sợ rằng cha cô không thể chấp nhận được sự kích động này. Cô muốn hoãn đám cưới cho đến khi cô nghĩ ra cách nói chuyện với cha mình. Lâm Nhiên không nhất thiết muốn Đường Vi Vi phải đồng ý tổ chức đám cưới ngay lập tức. Anh chỉ muốn thông qua những sự kiện này để nói với Đường Vi Vi rằng anh không còn là một cậu bé nữa mà là chồng của cô. Đường Vi Vi nhìn mặt của Lâm Nhiên càng lúc càng gần, trực tiếp vứt đi món tráng miệng trong tay. Cả hai ôm chặt nhau và hôn say đắm. Đường Vi Vi đã không về nhà nhiều ngày. Cô không biết phải nói sao với bố mình về việc đã kết hôn, chỉ có thể trốn tránh trước. Lâm Nhiên cảm thấy việc này không thể tiếp tục mãi như vậy. Anh quyết định giúp Đường Vi Vi tìm ra giải pháp. Sau khi thất nghiệp, Lê Tưởng tới quán bar uống rượu giải sầu. Không may cô đã uống quá chén và gấp rút gọi điện cho Đường Vi Vi xin giúp đỡ. Biết chuyện, Lâm Nhiên đề nghị Đường Vi Vi nên để cơ hội này cho Cận Tư Xuyên. Khi Cận Tư Xuyên đến quán bar và thấy Lê Tưởng say mềm đến như vậy, anh biết rằng chính vì mình mà Lê Tưởng đã từ chức. Thế nên Cận Tư Xuyên quyết tâm giúp Lê Tưởng lấy lại công bằng. Cận Tư Xuyên thu thập bằng chứng về việc Dương chủ biên nhận hối lộ và đẩy người khác ra ngoài. Sau đó anh trực tiếp tìm đến ông chủ của tờ báo, yêu cầu ông xử lý nghiêm túc, đồng thời muốn Lê Tưởng quay trở lại chức vụ. Ông chủ tờ báo lo ngại việc này bị lộ ra ngoài sẽ gây ảnh hưởng xấu cho tờ báo, nhanh chóng sa thải Dương chủ biên và thăng chức cho Lê Tưởng. Lê Tưởng cùng Cận Tư Xuyên đến tòa soạn. Nhìn văn phòng biên tập viên thuộc về mình trong tương lai, Lê Tưởng vui sướng đến mức không biết nên làm gì. Cận Tư Xuyên thấy Lê Tưởng vui mừng như vậy cũng rất hài lòng. Anh trực tiếp quỳ gối trong văn phòng tha thiết khẩn cầu Lê Tưởng hẹn hò với anh. Trước thái độ chân thành của Cận Tư Xuyên và việc mình thực sự yêu anh, Lê Tưởng gật đầu đồng ý. Bố Đường thấy Đường Vi Vi mỗi ngày nếu không là cửa hàng tráng miệng thì là ở nhà. Cô luôn bận rộn qua lại giữa hai nơi. Ông lo lắng cô sẽ không có bạn trai nên đã giả vờ ốm để vào bệnh viện. Nhân cơ hội này, ông lại ép Đường Vi Vi đi xem mắt. Biết được chuyện này, khi đi bơi cùng Đường Vi Vi, Lâm Nhiên đã lén lút dùng điện thoại công bố tin tức về việc Đường Vi Vi đã kết hôn. Một tin tức như viên đá ném vào ao tạo ra hàng nghìn vòng sóng. Mọi người đều bị sốc bởi thông tin này. Khi bố Đường biết được chuyện này, ông không giả vờ ốm nữa, trực tiếp ra viện đi tìm Đường Vi Vi. Sau khi biết người Đường Vi Vi kết hôn chính là Lâm Nhiên, bố Đường cảm thấy rất không hài lòng. Ông đã cùng với Từ Kiến mời Lâm Nhiên đến phòng tập boxing để dạy dỗ anh một bài học. Khi Đường Vi Vi giúp Lâm Nhiên dọn đồ, cô phát hiện ra lịch trình của Lâm Nhiên và đã hiểu lầm anh. Vì vậy cô đơn độc kéo hành lý ra đi. Lâm Nhiên tất nhiên không thể để Đường Vi Vi đi một mình nên anh nhanh chóng đóng gói hành lý đuổi theo cô. Khi thấy Lâm Nhiên đột ngột xuất hiện, Đường Vi Vi vô cùng ngạc nhiên. Lâm Nhiên chân thành xin lỗi Đường Vi Vi và mở lời về quá trình tình cảm của mình. Chỉ sau đó Đường Vi Vi mới biết thời gian Lâm Nhiên yêu cô thậm chí còn sớm hơn so với lịch trình anh đã lập. Sau thời gian suy nghĩ, cô đã hiểu rõ hơn và không còn giận Lâm Nhiên. Lâm Nhiên vô cùng mừng rỡ và hai người lại trở lại như ban đầu. Khi Cận Tư Xuyên và Lê Tưởng hẹn hò, anh chỉ mời Lê Tưởng uống trà khiến Lê Tưởng cảm thấy khá bất lực. Cận Tư Xuyên nhận ra Lê Tưởng không muốn uống trà và nhanh chóng đặt bánh đậu xanh. Tuy nhiên khi thấy Lê Tưởng cầm điện thoại gọi ai đó là bảo bối, lòng anh tràn đầy ghen tị. Anh cố tình thu hút sự chú ý của Lê Tưởng, muốn cô tập trung vào cuộc hẹn của hai người. Lê Tưởng nhận ra Cận Tư Xuyên muốn cô xóa bạn bè trên điện thoại nên cô nhanh chóng rủ anh đi xem ca nhạc. Khi thấy Lê Tưởng nũng nịu nắm tay mình, Cận Tư Xuyên vui vẻ đồng ý. Đêm đó Đường Vi Vi thấy người ta thả đèn trời và cũng muốn có một chiếc. Và thế là Lâm Nhiên tìm người và nhận được một cái. Anh còn viết lên đó dòng chữ Đường Vi Vi và Lâm Nhiên bạc đầu giai lão. Đường Vi Vi nhìn chiếc đèn khổng minh từ từ bay lên và cảm thấy rất ngọt ngào. Lâm Nhiên hiếm khi thấy Đường Vi Vi vui mừng như thế. Anh ôm chặt Đường Vi Vi vào lòng. Đêm đó Lâm Nhiên và Đường Vi Vi ngủ chung một phòng. Sau một nụ hôn mãnh liệt, Lâm Nhiên muốn lười biếng nằm trên giường ngủ cùng Đường Vi Vi nhưng Đường Vi Vi không đồng ý. Cô đạp Lâm Nhiên ra khỏi giường và ném cho anh một cái gối.
Lâm Nhiên nhìn Đường Vi Vi cười cảm thấy rất hạnh phúc trong lòng. Dù không thể nằm trên giường, anh vẫn lén lút đưa chân lên giống như đang ngủ chung với Đường Vi Vi và ngọt ngào bước vào giấc mơ. Tháng này là sinh nhật của Lâm Nhiên. Lâm Nhiên muốn thu hút sự chú ý từ Đường Vi Vi nên đã đặc biệt đến cửa hàng bánh ngọt để gợi ý cho Đường Vi Vi. Đường Vi Vi nói không biết nhưng thực sự cô biết rõ, vì vậy cô đã mua quà cho Lâm Nhiên. Sự cố Đỗ Như Nguyệt gây ra trước đó chưa bị phơi bày và lần này cô muốn gây hại cho Đường Vi Vi. Đỗ Như Nguyệt tận dụng lúc Đường Vi Vi ra ngoài đã thêm vào bánh một số nguyên liệu khiến khách hàng bị ngộ độc thực phẩm và phải nhập viện. Khi Đường Vi Vi biết chuyện, cô đã đến bệnh viện để thăm người bệnh và bị người nhà của người bệnh mắng. Đường Vi Vi nhớ ra bạn học của mình Tiêu Nhân có chồng là phó giám đốc cơ quan an toàn thực phẩm. Vì vậy cô đã gọi điện thoại cho Tiêu Nhân và đến dự bữa tiệc để tìm hiểu quy trình. Từ nhỏ Tiêu Nhân đã ghen tị với Đường Vi Vi vì học giỏi. Giờ đây khi Đường Vi Vi cần giúp đỡ, cô rất muốn thỏa mãn lòng tự ái của mình. Đỗ Như Nguyệt cố tình chọc ghẹo Đường Vi Vi. Cô không chỉ không giúp đỡ mà còn dùng lời nói để chế giễu. Lâm Nhiên không liên lạc được với Đường Vi Vi trong một thời gian dài. Anh vô cùng lo lắng nên đã ra ngoài tìm kiếm. Cuối cùng anh tìm thấy Đường Vi Vi ngay sau khi cô ra khỏi nhà hàng và chứng kiến ai đó trao cho cô một túi đồ. Lâm Nhiên nhanh chóng tiến lên và tuyên bố mình là chồng của Đường Vi Vi. Lâm Nhiên trách móc Đường Vi Vi vì cô không coi trọng sinh nhật của mình, khiến Đường Vi Vi rất tức giận. Cô kể lại cho Lâm Nhiên biết sự việc xảy ra hôm nay. Lâm Nhiên nhận ra mình đã oán trách Đường Vi Vi một cách oan ức và cảm thấy rất tự trách. Anh chỉ biết đứng nhìn Đường Vi Vi về nhà. Lâm Nhiên đã tranh thủ vẽ một bức tranh cho Đường Vi Vi bằng màu sơn mà Đường Vi Vi tặng trong đêm. Cuối cùng anh cũng nhận được sự tha thứ từ Đường Vi Vi. Ngày sinh nhật của Lâm Nhiên vì sự vắng mặt của Đường Vi Vi hôm qua mà không trôi qua như mong đợi. Vì vậy hôm nay mọi người đã chủ động mang quà đến để mừng sinh nhật cho Lâm Nhiên. Lâm Nhiên rất hài lòng với sinh nhật hôm nay. Anh cảm giác như không khí cũng ngọt ngào. Buổi tối sau khi mọi người rời đi trước, Đường Vi Vi và Lâm Nhiên cũng đóng cửa cửa hàng và cùng nhau tay trong tay về nhà. Cận Tư Xuyên và Lê Tưởng quyết định đi dạo chung. Cận Tư Xuyên đột nhiên hôn Lê Tưởng. Lê Tưởng nhận xét rằng đôi môi của Cận Tư Xuyên rất mềm hơn nhiều so với bạn trai cũ. Cận Tư Xuyên cảm thấy mối quan hệ giữa họ tiến bộ rất nhiều và mong được cưới Lê Tưởng. Hôm nay tiệc tráng miệng của Đường Vi Vi được tổ chức. Cận Tư Xuyên và Lê Tưởng cùng mọi người đến ủng hộ. Đường Vi Vi trước tiên đi vào bếp để kiểm tra. Vì vậy cô đã phải tạm chia xa với Lâm Nhiên. Quý Hàm sắp đi ra nước ngoài không thể tham gia tiệc của Đường Vi Vi. Cô đặc biệt đến chào tạm biệt Lâm Nhiên và ghi lại một đoạn video dưới tòa nhà với nỗi tiếc nuối. Cố Trinh vừa nhận được tin Quý Hàm sắp đi ra nước ngoài ngay lập tức đến nhưng đã quá muộn. Cố Trinh không kịp nói nhiều, lập tức chạy theo Quý Hàm. Đường Vi Vi lo rằng cô không thể xử lý mọi thứ hôm nay, nhưng không ngờ Đỗ Như Nguyệt, người đang chuẩn bị thi vào lớp cao học, lại rảnh rỗi để giúp đỡ, làm cho Đường Vi Vi cảm thấy nhẹ nhõm. Đường Vi Vi hứa sẽ mời Đỗ Như Nguyệt ăn một bữa khi cô thi đỗ vào lớp cao học. Khi nghe điều này, Đỗ Như Nguyệt lóe ánh sáng trong mắt, sau đó cúi đầu tiếp tục công việc của mình. Cố Trinh cuối cùng cũng đã đuổi kịp Quý Hàm trên con đường. Anh lấy hết dũng khí để nói rằng mình có điều muốn nói. Quý Hàm nhìn anh nhưng Cố Trinh quá căng thẳng nên không thể nói được. Quý Hàm đang rất bận rộn và sắp phải đi bảo Cố Trinh nên suy nghĩ kỹ trước khi nói. Cố Trinh biết rằng sau khi Quý Hàm đi du học sẽ rất khó để gặp lại nên anh đã tỏ tình và nói rằng anh yêu cô. Anh muốn cô trở thành bạn gái của mình. Anh sẵn lòng đi du học cùng cô. Quý Hàm nhìn vào đôi mắt chân thành của Cố Trinh và bảo anh cô sẽ đi học tại Đại học Cornell ở New York. Cố Trinh vẫn hỏi Quý Hàm liệu cô có đồng ý làm bạn gái của anh không. Quý Hàm lại nhắc về trường đại học mà cô sẽ theo học. Cô nói rằng Cố Trinh thật ngốc và sau đó cô quay bước đi. Bỗng nhiên Cố Trinh nảy ra một ý tưởng và nói với Quý Hàm rằng anh sẽ sớm tìm cô. Khi Đường Vi Vi ra ngoài giao bánh kem, một chàng trai tiến lại xin số WeChat của cô. Tình cờ Lâm Nhiên đã chứng kiến cảnh đó. Lâm Nhiên ngay lập tức thể hiện quyền sở hữu của mình. Anh khẳng định anh là chồng của Đường Vi Vi và đuổi chàng trai đi. Đường Vi Vi cảm thấy Lâm Nhiên thực sự ghen tuông. Lâm Nhiên muốn hôn Đường Vi Vi để lại dấu vết trên người cô. Đỗ Như Nguyệt đã vô tình chứng kiến được cảnh tượng này. Đỗ Như Nguyệt yêu Lâm Nhiên mà không thể có được anh. Khi thấy cả hai người thân mật như vậy, cô không thể tránh khỏi cảm giác ghen tị. Bánh kem mà Đường Vi Vi đặc biệt làm cho Lâm Nhiên không có đường. Nhưng Đỗ Như Nguyệt không thể chấp nhận sự thân mật của họ nên đã đưa cho Đường Vi Vi một chiếc bánh kem có đường. Lâm Nhiên không hề biết nên đã ăn một miếng. Phản ứng của việc dị ứng ngay lập tức xuất hiện. Đường Vi Vi muốn đi cùng Lâm Nhiên đến bệnh viện nhưng Lâm Nhiên nghĩ rằng tiệc tráng miệng rất quan trọng đối với Đường Vi Vi. Vì vậy anh quyết định nhờ Đại Phi đi cùng mình. Đường Vi Vi nghĩ rằng Đại Phi là nam giới không đủ tỉ mỉ nên cô đã nhờ Đỗ Như Nguyệt đi cùng Lâm Nhiên. Sau khi Lâm Nhiên rời đi được một lúc, bếp đột nhiên nổ tung. Đường Vi Vi ngã xuống đất hôn mê bất tỉnh. Khi Lâm Nhiên nghe nói bếp bị cháy, dù đang dị ứng, anh vẫn quyết định quay lại tìm Đường Vi Vi và cứu cô ra khỏi đám cháy. Lâm Nhiên nhớ lại ánh mắt trốn tránh của Đỗ Như Nguyệt khi cô ở trong bếp. Anh biết chắc chắn cô ấy đã làm gì đó sai trái. Lâm Nhiên tìm Đỗ Như Nguyệt để đối chất. Đỗ Như Nguyệt không hổ thẹn thừa nhận rằng cô yêu Lâm Nhiên. Chính vì mối quan hệ tốt giữa Đường Vi Vi và Quý Hàm với Lâm Nhiên nên cô muốn hại họ. Cảnh sát đã có bằng chứng và Đỗ Như Nguyệt đã bị bắt. Cuối cùng Lâm Nhiên và Đường Vi Vi đã ngủ cùng nhau. Sau khi thức dậy vào ngày hôm sau, điều đầu tiên anh làm là gọi cho công ty tổ chức hôn lễ, yêu cầu họ chuẩn bị một số kế hoạch. Bố Đường biết về kế hoạch của Lâm Nhiên từ sớm và đã thay đổi trang phục cùng với Từ Kiến trước khi ra khỏi nhà. Đường Vi Vi trong sự hoang mang được Cố Trinh dẫn đến hội trường. Chỉ khi thấy hình ảnh của mình và Lâm Nhiên treo khắp nơi, cô mới nhận ra hôm nay là một ngày đặc biệt. Trước sự chứng kiến của bạn bè và người thân của Đường Vi Vi, Lâm Nhiên cầu hôn cô. Bố Đường từ phía bên cạnh đùa rằng Đường Vi Vi nên lấy anh. Tuy nhiên Đường Vi Vi không đồng ý ngay lập tức. Thay vào đó cô đã yêu cầu Lâm Nhiên đứng dậy. Sau đó cô kể lại một đoạn văn.
May mắn thay cuối cùng cô đã đồng ý cưới Lâm Nhiên, lý do chính là tình yêu. Lúc này Lâm Nhiên mới yên lòng đeo nhẫn cho Đường Vi Vi. Lâm Nhiên dẫn Đường Vi Vi đến sân đua thú nhận với cô rằng lúc trước mỗi lần anh lừa cô rằng anh đến thư viện thực ra là đến đây để lái xe. Đường Vi Vi hỏi Lâm Nhiên còn bí mật gì nữa. Lâm Nhiên yêu cầu Đường Vi Vi dùng phần còn lại của cuộc đời mình để hiểu biết về anh. Hai người hôn nhau ngọt ngào dưới làn gió nhẹ. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.